Bố đánh à? Người ta kể bên này ấy. À mẹ. Cái máy hút của bố đây nhá. À mẹ. Đưa cái máy hút tay đây. Máy hút tay ấy. Là nó tiền công. Xong kêu ấy. Chạy. Sao đây? Ôi trời, không có cái sạc đấy đi này. Cho hút cho. Đi. Không người không bật mất. Rồi đi.
Alo alo 1 2 3 4 alo alo test mic. Hello, xin chào anh em. Alo alo. Vâng, chuyển vào qua mọi người qua trận đấu giữa Mèo Mecha và Badabi. Và chúng ta đến với cả màn ban pick của hai game thủ. Đầu tiên đó là pick map. Pick ship. Sao? Badabi ban con Đức, con Chui, con Nga và con Trung Quốc. Trong khi đó thì Mèo Mecha ban con Nanketer Trung Quốc. Tỷ lệ Bi cầm có để đánh tôi nghĩ là chắc cũng không cao cho lắm. Trận đấu đầu tiên Malian đối đầu với Pháp. Duyệt. Trận đấu đầu tiên là Malian trong tay của Bi. Còn Mèo Mecha là người cầm cho mình con Pháp. Mình tính là kèo này thì kèo BO3 nhá. Đây là giải đấu của giải đấu hàng tuần của Kiner Pigeon và đây là tuần thứ 23. Tuần thứ 22. Rồi, Bi và Mèo Mecha đã rất nhanh chóng cho trận đấu đầu tiên rồi. Chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên, chúng ta cùng hy vọng rằng Mèo Mecha sẽ làm lên lịch sử khi đánh bại con quái vật đang trong quá trình trở lại và đang trong quá trình hồi xuân đến vị trí của Bi. Bi ở thời điểm hiện tại là đang bất bại nha, chuỗi 10 trận thắng liên tục cho mọi người nha. Mà 10 trận đấu gần đây Bi chưa bại bất kỳ một đối thủ nào. Và ngày hôm nay khi đối đầu với Mèo Mecha, liệu rằng Mèo Mecha có cắt được cái chuỗi bất bại của Bi hay không? Map đấu đầu tiên đó là map vách biển Costa Clip. Vâng, trước khi đến với trận đấu thì hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement nhiều hơn bằng cách là thả like cũng như là nhả comment nhiều hơn cho mọi người nha. Một like, một share cho con Clement cũng như là Mèo Mecha để đến với trận đấu đầu tiên giữa Bi và Mèo Mecha. Trận đấu được bắt đầu. Malian trong tay của Badabi và Mèo Mecha là người cầm cho mình con Pháp. Thi đấu ở map đó là map vách biển. Các bạn thấy là ở đây nó có cho mình một cái biển có khá nhiều cá, nhưng mà nó có một cái vách và không thể nào mà có thể đóng được bến tàu ở đây. Nên là cái map đấu này thì nó cắt đi khoảng tầm 1/4 diện tích đất liền. Và hai người chơi sẽ thi đấu ở còn lại là 3/4 diện tích map. Nên là cái diện tích ở trong map đấu này nó sẽ nhỏ lại, và lượng tài nguyên ở trong map đấu nó cũng sẽ eo hẹp lại. Cầm cho mình đó là con Malian cũng là một cái cơ sở khá là ổn đến từ vị trí của Bi khi có được cho mình cái nguồn thực thụ động khá là ổn khi đối đầu với cả con Pháp. Như đã chia sẻ thì Clement vẫn luôn tin rằng đó là con Malian thật sự rất khó đánh bại ở đời 2. Đặc biệt là với những cái chất quân có kỵ như kiểu Pháp chẳng hạn, Jin chẳng hạn, khi đối đầu với con Malian có cho mình đơn vị lính giáo siêu khỏe thì khó khăn dành cho mèo sẽ không hề nhỏ. Và mèo đưa dân và bắt đầu thiết kế cho mình một cái nhà xây lương. Với phong cách của Mèo Mecha thì chỉ có thể là nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay thôi. Trong khi đó ở phía bên kia thì Bi đã có được cho mình cái gì, chúng ta hãy cùng nhìn. Đây là con Malian đến từ vị trí của game thủ Badabi, 4 cái nhà dân. Và Bi lại đổi bài rồi. Bình thường thì Bi thường sẽ có cho mình đó là 6 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ. Nhưng ở trong trận đấu này Bi chỉ khai thác cho mình đó là 100 gỗ thôi và lấy cho mình đó là 4 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ đầu tiên của mình. Và chúng ta hãy cùng chờ xem Malian trong tay của Bi sẽ thi đấu như thế nào để đối đầu với game thủ Mèo Mecha, một trong những hệ người chơi có lối tấn công cực kỳ phũ phàng ở thời điểm gần đây. Mèo nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay không phải quá sớm nhưng cũng không phải là quá muộn. Và chúng ta hãy cùng chờ xem con Pháp đến từ vị trí của thủ Mèo Mecha anh ta sẽ xử lý con Malian ở, đặc biệt là ở những tình huống đầu tiên là như thế nào, khi đây một cái map đấu mà cảm giác tài nguyên nó sẽ không có quá nhiều đâu.
Đây là 7 con hươu trước cửa nhà này, 7 con hươu trước cửa nhà này. Bi thì chắc chắn sẽ làm tình huống đi gắp hươu rồi. Vâng, vừa gắp hươu, vừa nuôi bò, vừa ra giáo, vừa ra lém lao, ra tất cả những gì mình có thể để có thể thủ ở nhà. Đối đầu với cả game thủ mèo Mecha cầm cho mình con pháp thì Bi có lẽ đang chỉ thiên về thế thủ ở chính thôi, không nhất thiết là phải tìm cách tổ chức tấn công ngược. Mèo Mecha lấy được cho mình một lượng cừu khá ổn ở thời điểm hiện tại, và Bi chúng ta hãy cùng nhìn. Đây là Bi có cho mình đây là 13 con cừu ở thời điểm hiện tại, còn mèo Mecha đang có cho mình nhiêu? Mèo Mecha có cho mình là 10 con cừu, vậy là ít nhiều thì Bi cũng nhiều hơn game thủ mèo Mecha đâu đó khoảng tầm 3 cừu. Nhiều hơn 3 cừu là một cái lợi thế. Bắt đầu thiết kế bằng công trình lên 2 bằng công trình mỏ đá man san với 5 dân xây. Vâng, để lại cho mình đó là 4 con dân khai thực để đảm bảo ra đều một dân ở trong người chính. Còn tập trung vào việc đó là khai thác gỗ phục vụ cho mục đích sau này. Có lấy thêm vàng hay không? Với 4 cái nhà dân xung quanh cái hầm mỏ của mình thì cái việc mà lên đời xong nâng cấp cho mình cái công nghệ đó là lính do thám chuyên nghiệp là gần như rất khó. Vâng, liên tục là những tình huống tốc biến đến từ vị trí của game thủ Barbie sau khi ăn hết cái gỗ đầu tiên của mình. Bắt đầu sắp xếp cửu vào những tình huống mà nó nhỏ thôi nhưng mà nó cũng thể hiện được cái sự chăm chút của chúng ta đối với cả con game mà chúng ta yêu thích. Còn đây, vâng, đây và đây là mèo Mecha, một tình huống nhảy số khá kinh tởm đến từ vị trí của mèo Mecha. Vâng, phòng thương mại đi buồn thế nó mới chất trời người rồi, và chúng ta hãy cùng chờ xem lối đánh sáng tạo của game thủ mèo Mecha đã có nhưng hiệu quả chúng ta cần kiểm chứng. 2 dân khai thác vàng lên đời sau sẽ có được cho mình thêm những cái công nghệ, và những con thương nhân đến từ vị trí của Pháp sẽ được xin free bởi những cái công nghệ kinh tế được nâng cấp. Cứ một công nghệ kinh tế là được một con thương nhân free. Được quá nhờ. Đây là con scout của ai? Đây là con scout đến từ vị trí của Bi và đang ngồi đập cái nhà dân, đập cái chạy cái thác, chắc là nó chỉ có tính chất là gọi là để kỵ mèo ơi, để kỵ ở nhà đi, đừng công tao nhé. Và đây Bi đã có cho mình một cái chuồng ngựa, và một cái chuồng ngựa đường rất nhanh. Sẽ ưu tiên nâng cấp cho mình đó là công nghệ, sẽ ưu tiên nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám pro, gọi là con gì nhỉ? Pro Scout thì là gấp hươu rồi. Chiến binh, vâng, chiến binh Scout, chiến binh các bạn, lâu không gọi quên bố mất tên luôn. Thì thật sự cho to tiếng cả âm thanh nhạc trong game lên đi ông, nghe tiếng chém nhau cho hay. Không thích được không Mụt? To như thế này rồi còn to như thế nào nữa? Ở mức độ vừa phải đấy chứ. Đây là cái gì? Đây là cái chuồng ngựa đến từ vị trí của mèo. Một chuồng ngựa được đóng ra khá là ổn. Thời điểm khá sớm. Chưa đến phút thứ 5 có cho mình cái chuồng ngựa, nhưng mà liệu rằng có ra được cái kỹ đầu tiên hay không? Không, vàng đâu. Chưa đủ vàng. Và bắt đầu tăng cường. Ui dồi ôi, không ăn thì thôi, một khi đã ăn thì gọi cả làng cả xóm ra ăn đến từ vị trí của game thủ mèo Mecha luôn. Vác cho mình đó là 8 con dân gian vàng đến từ vị trí của game thủ mèo Mecha. Đây là con thương nhân đầu tiên, thứ hai đây. Đây là con nhân thứ hai và vỏn vẹn có cho mình là 29 vàng. Được. Ở phía bên này sao? Bi, một nhà lính, một chuồng ngựa, ra cho mình những đơn vị scout và ra thêm cho mình những đơn vị lính giáo. Có cho mình một cái nhà xây lương và ưu tiên nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Anh ta vẫn chưa thiết kế cho mình cái mỏ thứ hai, mặc dù cái vị trí thiết kế mỏ thứ hai này khá ổn. Giáo đứng ở khu vực cánh rừng, đứng rình ở đây chờ những tình huống đi kỵ từ vị trí của mèo Mecha, nhưng mà mèo Mecha lên bằng phòng thương mại không có kỵ. Có lẽ ở thời điểm hiện tại Bi cũng đã biết được điều đó và đưa scout của mình đẩy những đơn vị lính giáo của mình đứng chờ và đứng chầu trực ở đây và để có thể bú được những con thương nhân đến từ vị trí của mèo Mecha. Lưu ý rằng trong map đấu đây chỉ có duy nhất một cái chợ thôi. Scout chiến binh đang chém nhưng mà đam của scout chiến binh nó hơi phèn một tí, nó chỉ có đam 7 thôi. Muốn ăn được con thương nhân thì cũng không hề dễ dàng. Và kéo thương nhân về đến từ vị trí của mèo Mecha, kéo về và có cho mình một con kỳ nhẹ, một con kỳ nhẹ đối đầu với cả 2 con scout chiến binh, cứu thành công con scout chiến con thương nhân này rồi. Nhưng mà Bi đang bắt đầu đẩy giáo lên, Bi đẩy cho mình một phát 3 con giáo lên luôn, đẩy một phát 3 giáo và thổi tiễn luôn, tiễn cậu lên đường, con này tiễn luôn. Sời, phát phóng của giáo Malian lách và lấy con kỵ nhẹ thì không giải cứu được rồi. Đây là cái tỷ lệ con scout là chết là cái chắc rồi. Ở nhà của mình trường bắn các kiểu chưa? Vâng, cái chuồng ngựa thứ hai tôi chết bỏ mẹ 2 chuồng ngựa anh em ơi. Mèo Mecha đánh đấm 2 cái chuồng ngựa trong một tình huống mà đối phương đang bắt đầu bơm giáo khá mạnh. Mà đây là giáo của Malian nữa, 4 giáo, 5 giáo. Vâng, đã có cho mình là 5 con giáo đến từ vị trí của Barbie rồi. Và hiện tại anh ta đang có cho mình đó là 5 con scout chiến binh mà đã nâng cấp thành công công nghệ đó là scout chuyên do thám rồi. Chuẩn bị đi gắp hươu đến từ vị trí của những con scout này sau khi đẩy được giáo lên, áp lực vào khu vực bãi vàng. Và nhà dân của game thủ mèo Mecha xây ở bên ngoài, tiện thể dân chạy bên trong thì thôi những con giáo này tiện thể đập luôn cái nhà dân này.
chưa ăn được con dân nào, mất đi cho mình một con scout đến từ vị trí của Bi và 2 chuồng ngựa. Chúng ta hãy cùng chờ xem 257 gỗ đến từ vị trí của mèo Mecha. Và đây mèo Mecha có những cái tình huống này thật sự là nhiều khi nó xảy ra quá anh em, kiểu cứ xây bừa ấy, tiện đâu xây đấy, xây ở bên trong thì có phải là nó đỡ đập không, mất luôn cho mình là 50 gỗ. Và bây giờ thì mèo Mecha lại thiếu gỗ để xây cho mình một cái trường bắn, à không, mèo Mecha lên cho mình một cái nhà lính luôn, một cái nhà lính ra cho mình những đơn vị lính giáo để chống cái combo đó là scout kết hợp với giáo của đối phương. Thực ra là mèo Mecha ra cung thì hợp lý hơn ở thời hiện tại vì giáo bây giờ nó đang khá đông, mà giáo của Malian nó khỏe, giáo của Malian nó khỏe và nó có lợi thế hơn so với cả giáo của Pháp là khá nhiều. Mèo Mecha cần phải có cho mình một vài con cung trước đã, sau đó thì ra giáo sau nó sẽ hợp lý. Vì scout đến từ vị trí của Bi chắc chắn là scout không đánh nhau rồi, scout tầm này chỉ đi gấp hươu chứ đánh nhau gì. Và đây. Và ở nhà của mình thì Bi cũng đã bắt đầu có cho mình cái hầm mỏ thứ 3 rồi. Một là mỏ đá Mansan và 2 cái hầm mỏ. 3 mỏ đưa giáo ra bảo vệ khu vực hầm mỏ của mình. Kéo giáo về luôn, kéo scout về luôn, gấp những con hươu ở trước cửa nhà của mình trước để lấy tài nguyên và lấy tài nguyên ép quân trước đã. Scout đang có cho mình đã đến 7 con scout. Chia ra làm 2 đạo. 1 2 3 4 5 con giáo ở đây. Mèo Mecha mà bơm giáo thì phải ra bơm 7 con giáo thì mới đủ ăn được 5 con giáo này. 7 con giáo của Pháp thì mới dám ra đánh nhau với 5 con giáo của Malian. Vâng, lấy kỵ đấm luôn này. 1 2 giáo đầu tiên đến từ vị trí của Bi đã chết rồi, 3 giáo, 4 giáo. Ô oánh cho bạn hiểu luôn. Vâng, một tình yêu lây. Tôi không tin vào mắt mình nữa anh em ạ. Chỉ có thể là mèo Mecha rồi. Vâng, lấy kỵ đập chết giáo của Bi luôn. Được. Đúng là mèo là thần đồng toán học rồi anh em ạ. Tính đam không trượt phát nào luôn. Không combat thì thôi chứ một khi combat là thắng. Tính đam không trượt phát nào luôn. Được. Các bạn thấy mèo đẳng cấp chưa? Các bạn đã thấy mèo đẳng cấp chưa ạ? 5 con giáo đến từ vị trí của game thủ Barbie, mèo chém chết hết luôn. Thần kinh mất. Vâng, một câu chuyện hài được kể ra, một câu chuyện hài đang được kể bởi mèo Mecha và Barbie rồi. Chúng ta hãy cùng chờ xem câu chuyện này nó sẽ diễn biến ra làm sao và kết thúc như thế nào đây. Hiện tại thì đang có cho mình 7 con scout, bắt đầu ra cho mình một vài con sofa đến từ vị trí của Barbie, trong khi đó anh ta cũng đã có được cho mình là 10 đơn vị lính giáo rồi, một nhà lính đẻ đều và một cái chuồng ngựa đẻ đều. Bây giờ thì chơi sofa luôn anh em ạ, chơi sofa luôn và mèo đánh 2 chuồng ngựa, mày là sofa mày chết. Nhưng một cái vấn đề là nó bơm thêm cả giáo nữa, một bên thì bơm thêm, vâng, combo giống nhau luôn, kỵ Pháp kết hợp với cả lính giáo, ở phía bên kia thì là sofa kết hợp với lính giáo, xem thằng nào liều với thằng nào. Vâng, đưa dân của mình ra búng luôn bãi quả ở bên ngoài, còn ở nhà thì để dành. Đây, ăn gì đấy? Bãi vàng, ăn 2 bãi vàng, có bãi vàng ở bên trong. Ôi, tên này không được, tên này ngã ngửa 2 con giáo rồi, 2 con kỵ rồi. Một tình huống mà ngã ngửa mất 2 con kỵ Pháp của mình đến từ vị trí của mèo Mecha. Số lượng giáo trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại đang có cho mình 12 rồi. Mà tình huống này sẽ là tình huống đẩy rất cao, các bạn thấy là những con scout của game thủ Barbie vẫn đang đi gấp hươu một cái cực kỳ nhiệt tình, và mèo lại còn cố tình ra đây để ăn hươu. Thôi dỗi rồi, đối phương đã nâng cấp. Bình thường mèo thấy thằng nào nâng cấp cho mình đó là công nghệ lính cho thằng chuyên nghiệp là mèo bỏ luôn cơ mà, không đi ăn hươu, cứ ăn quả trước cơ mà. Có xây cái nhà xây lương làm gì nữa, hay là Pháp nó rẻ cứ xây bừa thôi. Số lượng giáo trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại đã lên từ số là 13 con giáo, 10 con kỵ bao gồm cả scout và sofa. Trong khi đó thì mèo Mecha đang có cho mình 7 con kỵ và 3 con giáo. Vâng, cần thêm một lượng giáo nữa. Chúng ta tiếp tục chờ đợi tình huống mà mèo Mecha lấy kỵ Pháp, vâng, lấy kỵ Pháp đấm nhau với cả giáo của Malian, mất cho mình một con dân. Số lượng thương nhân của game thủ mèo Mecha hiện tại đang có cho mình nhiều. Vâng, có đúng một con duy nhất đang ăn chơi đấy. Vâng, 2 trường bắn có rồi. Có thêm cho mình 2 cái trường bắn đến từ vị trí của mèo Mecha là hợp lý rồi, không có cái trường bắn nào đúng hết chết dở anh em ạ. 2 trường bắn ra cho mình những đơn vị cung thủ nào. Cái tư duy của mèo Mecha để đánh ở đời 2 là chính, để lên đời 3 thì cũng không cần xây lũy, chứ còn con Pháp thường thường nó sẽ xây theo kiểu hình chữ U, hình chữ L gì đó để lên 3 nếu như mà có thể thì đóng cho mình cái lũy ở đây. Còn mèo Mecha thì quất luôn, tính cái trước mắt đã, còn về lâu về dài không phải tính, có bao giờ tính về lâu về dài đâu. 2 trường bắn ra cho mình những đơn vị cung thủ. Ở phía bên này thì Bi đang có cho mình lượng giáo là 19 con, vâng, con kỵ của game thủ Mecha, và một tình huống mà múa kỵ nhưng không được. Muốn múa kỵ để hãm những con giáo đến từ vị trí của game thủ Barbie nó đứng lại để cho cung của mình có thể rỉa, nhưng mà cái thao tác ấy, nó phải căn ke thật sự chính xác cơ. Nó phải thật sự chính xác rồi, chậm nhịp 1 giây thôi để cho kỵ nó lao vào chạm vào giáo thôi là mình bị bờ lốc 2,5 giây, ăn đòn luôn.
cái tình huống hãm kỵ của cái tình huống mà dùng kỵ hãm giáo này, mọi người phải xem thằng Vũ Vơ Vẩn, và nó lấy kỵ hãm giáo cực kỳ tốt. Nó kiểu nó điều kỵ quen rồi ấy. Nên là gần như là nó cứ lao kỵ và phát thằng con giáo dựng lên phát là nó lùi lại. Vâng, tỷ số là 1-0 dành cho Barbie, không nói nhiều. MK thì cũng không muốn cố gắng quá nhiều khi cảm thấy là không có một cái cơ hội gì để có thể thi đấu nữa rồi. MK quýt nhanh thì tôi cũng quýt nhanh luôn, cũng chả vào xem chỉ số làm gì cho nó mệt người. Chúng ta đến với trận đấu tiếp theo thôi. Đến với trận đấu thứ hai, MK cầm cho mình đó là con Mông Cổ, còn Biên thì cầm cho mình con Đức thi đấu ở map Hừng Đông. Và 1-0 dành cho Bi. Map tên là Hừng Đông. Hừng Đông tiếng Anh không biết nó là gì, mình cứ biết tiếng Việt này. Thì sinh một cái nhà lính ở cái khu vực chạy nhà buôn. Vâng, nó giống cái câu chuyện của Puppy Paw ngày hôm qua khi thi đấu với Marinok. Vâng, đây là Puppy Paw, còn đây là Marinok anh em ơi. Đây là Marinok cầm cho mình con Mông Cổ. Vâng, các bạn thấy là cái bãi đá, hai bãi đá gần nhau, gần sát cánh rừng. Còn bãi vàng nó nằm ở vị trí hơi cô đơn một tí nhưng không sao cả, không có quá nhiều. Không cần phải lo lắng quá nhiều về bãi vàng. Mèo MK làm gì đây? Đi lấy hươu trước ở thời điểm hiện tại. Ở phía bên kia thì Bi ra cho mình những đơn vị lính giáo, một nhà lính thì phải bơm giáo rồi. Còn mèo MK bảo đấy, bơm giáo là chuyện của mày, còn tao thì sao đây? Sẽ là một nhà lính không? Rồi, sẽ là một nhà lính, giáo nhân đôi mà. Một khi cầm cho mình con Mông Cổ chơi giáo ở để một với cả con Đức thì cũng chỉ là cân kèo thôi, cũng chả phải là con Mông Cổ đứng ở thế kèo cửa trên với cả con Đức đâu nhá. Cũng chỉ là kèo cân thôi. Một giáo đầu tiên đến từ vị trí của Bi. Vì ở thời điểm đầu tiên con giáo sĩ của Mông Cổ ấy, nó sẽ có tác dụng là tăng thêm 40% tốc độ khai thác. Nên thành ra cái lượng dân của Mông Cổ thời điểm đầu nó nhiều hơn 40% so với cả kinh tế của Mông Cổ thời điểm đầu. Nó khỏe hơn 40% so với những cái nền kinh tế ngang bằng với mình nếu như mà không phải khai thác vàng. Nó chỉ bị mất 100 vàng mà. Thế nên là ở trong cái tình huống mà ra giáo đối đầu với nhau thì Mông Cổ nó cũng không yếu hơn. Đây, Mông Cổ thì con Đức nó không yếu hơn. Con Mông Cổ thì nhân đôi, có thằng này nó cứ mua liền tù tì, thôi, mà muốn nhân đôi thì phải chờ 1 phút mới nhân đôi được một phát mà. Và các bạn thấy là xây nhà lính ở đây, sau đó đi chiếm cái này trước luôn được. Nó là đẳng con nhà bạc cấp anh em ạ. Cái thời gian mà con dân nó xây nhà ấy thì sau khi xây nhà xong thì nó chiếm bố cái đấy rồi. Thế là xin được con giáo nào lao thẳng sang bên kia. Nó là cách tiết kiệm thời gian anh em ạ. Tiết kiệm thời gian. Và đây một tình huống mà thằng đầu ba chỏm đối đầu với thằng đầu đội mũ. Tóc ba chỏm đến từ vị trí cầu thủ mèo MK, trong khi đó thì Bi là người đội mũ. Và mèo MK đang rất ủng hộ. Mèo MK đang rất ủng hộ và sởi. Con hãn của game thủ mèo MK sẽ kết thúc cuộc đời của một con giáo. Vâng, con giáo đầu tiên đến từ vị trí của game thủ Barbie sẽ phải nằm xuống. Mèo MK cũng phải kéo giáo của mình về, bổ sung thêm một con. Bi còn cho mình cho là 3 con. Tiếp tục lại tình huống mà kéo giáo về. Vâng, ở trong tình huống đấu giáo nhỏ lẻ này thì con hãn nó sẽ cực kỳ có lợi mọi người nha. Hãn đầu, truy sát tôi, hãn đầu rồi. Đây rồi. Vâng, rồi xử lý xong. Kèo hiện tại đang cửa trên dành cho game thủ mèo MK. Mèo MK đang có được cho mình đó là 3 kill. Mèo MK đang có 3 kill, trong khi đó Bi chỉ có cho mình đó là 1 kill thôi. Các bạn thấy ở những tình huống đầu tiên, và ở trong tình huống đầu tiên ở trong những thế trận đấu của mèo MK chưa sợ ai cả. Và cầm cho mình con cổ đánh giáo được một với con Đức, mèo MK không ngại. Nhưng cẩn thận con em ơi, anh xin, ôi em xin anh ơi, em lại anh, vâng em lại anh Bi ơi, ôi anh Bi ơi, tha cho em. Ôi cha mẹ ơi, con hãn còn 3 máu. Ôi cha mẹ ơi, con hãn còn 3 máu, quả đấy mà con hãn nó chết, sau đó là cừu bay về Bi thì quit luôn game, không cần phải đánh nữa anh em ạ. Thì quit luôn, không cần phải đánh nữa. Rồi bây giờ thì dù sao thì cũng mang cừu về được rồi anh em ạ, dù sao thì cũng mang cừu được về được rồi là ổn rồi. Vâng, chỉ số kill 530 và 280 được. Kill đang khá tốt, khá ổn đến từ vị trí của game thủ Barbie. Nhưng các bạn thấy lượng quân của Bi và lượng quân của mèo gần như nó chỉ ngang nhau thôi, mặc dù mèo kim tốt hơn. Nhưng cái lượng máu mất đi cũng là rất nhiều. Toàn thương binh 3/4 còn lại. Bây giờ mèo đang có cho mình là 5 con giáo, trong khi đó Bi cũng đang có cho mình là 5 con giáo. Bi đang có cho mình một cái, vâng, Bi đang có cho mình một cái, nhưng mà mèo đang có cho mình đó là Bi đang có cho mình một cái chợ, nhưng mà mèo MK chưa lấy được cái chợ nào. Tổ chức tấn công một cái chợ này đến từ vị trí của Bi liên tục không cho mèo MK lấy được.
Và ở thời điểm hiện tại anh ta đang có 45 vàng, cũng còn lâu mới có thể đủ vàng. 530 điểm phá hủy đến từ vị trí của mèo Mecha, trong khi đó Bi đang có cho mình là 440. Vẫn đang bơm giáo lần liên tục đến từ cả hai. Sau lưng của mèo Mecha còn cho mình 7 quả ở đây. Còn Bi vâng đưa dân của mình ra ăn hươu từ hôm qua rồi. Rất nhanh, cho dân của mình ra bù hươu rất nhanh. Lượng giáo trong tay của Bi ở thời điểm hiện tại đang có cho mình đó là 7 con, vẫn tiếp tục đẻ đều nha, một nhà lính đẻ đều như vắt chanh luôn. Thậm chí là có những tình huống mà để thừa luôn chứ không phải để đều nữa. Trong khi đó mèo Mecha đang bắt đầu làm gì đây? Mèo Mecha đang bắt đầu đưa giáo của mình đẩy lên cái chợ nhà buôn. Được ít hơn thôi, nó chỉ có 15 vàng một phút thôi. Chợ nhiều anh em cũng không biết nhỉ. Nhiều anh em cũng không biết tác dụng của cái chợ này luôn. Chứng tỏ là khi Clement làm viện thì khả năng cao anh cũng nhiều anh em là làm viện theo. Lượng giáo trong tay của mèo Mecha đang có cho mình là 11 con, trong khi đó Bi đang có cho mình là 8 con và đang cố gắng lấy được cái nhà lính này. Anh ta đang đưa dân của mình đi đập sói và ăn được một tên sói rồi. Và trên đường kéo về nhà chờ được vạ thì má cũng đã sưng. Và đang bắt đầu lên đời đến từ vị trí của game thủ Bi. Và Bi bây giờ mới bắt đầu xây nhà lên lời, trong khi đó mèo Mecha đã lên đời 2 thành công rồi. Và lên đời 2 thành công rồi, và công nghệ mà bạn thích chiến thì tôi chiến với bạn. Nào, bạn thích chiến thì tôi chiến với bạn luôn. Nào. Như ngày hôm qua thì mình đã chia sẻ là Bi là một trong những game thủ mà cái tỷ lệ thắng của game thủ mèo Mecha sẽ cao hơn nhiều khi đối đầu với Bi, so sánh với những game thủ cùng đẳng cấp như kiểu là Lucifron, Vô Trịch, Bitty, thì cái tỷ lệ mà mèo Mecha bú được Bi thì sẽ cao hơn rất nhiều so với những ông thần kia nhá. Thì Bi nó có độ phiêu, Bi nó có độ phiêu ở trong mỗi trận đấu, và đây trận đấu mà Bi đang cảm thấy là Bi cũng đang phiêu. Mèo Mecha lên đời thành công, mèo Mecha đâm được nhà lính của đối phương và lên đời xong không nâng cấp được cho mình, đó là công nghệ lính giáo đời 2 đến từ vị trí của game thủ Bi vẫn đang trên đường lên đời. Và đây cho mình xin là thêm một cái nhà lính nữa. Cho mình xin là cái nhà lính ở vị trí khá là xa, không bảo vệ được, và cho mình xin luôn. Cho mình xin luôn được không bạn ơi? Lấy một cái nhà xây lương làm thêm 50 tài nguyên nữa. Có 50 tài nguyên hay không? Đây là 100 tài nguyên rồi. Sang đây làm 50 nữa. Ui giời, ở đây là 150 luôn. Và đang kéo nhau và hai anh em đang rủ nhau đấm nhau ở khu vực đó là giữa bản đồ đồng hông mông quạnh. Mèo Mecha đang có cho mình là 12 con giáo, trong khi đó Bi đang có cho mình 7 con, chưa nâng cấp được công nghệ đời 2. Vâng, kéo giáo ra ngoài với 4 con giáo đời 1 đến từ vị trí của game thủ Bi. Chấp thời cơ mà mèo Mecha không để ý, đang cố gắng ngăn cản tình huống mèo Mecha bú cho mình 50 tài nguyên. Cố gắng ngăn cản bằng một chút nữa thôi là có thể lấy được 50 tài nguyên. Bi vẫn đang cố gắng và còn ui giời, Bi còn xin thêm cho mình một con giáo nữa, sau đó mới nâng cấp cho mình công nghệ đời 2 rồi. Có 50 tài nguyên rồi, Bi ơi, đủ rồi. Và ở nhà trường bắn đúng không? Phải là một cái trường bắn đến vị trí của Bi để có thể cứu cái nhà lính này, trong khi đó ở nhà của mình mèo Mecha có cho mình chuẩn bị sẵn những con khiếp bệ đây rồi. Có sẵn khiếp bệ rồi. Lượng giáo trong tay của Bi hiện tại đang có cho mình đó là 10 con, trong khi đó sửa chữa khẩn cấp mẹ tiên sư. Vâng, nó là sửa chữa khẩn cấp không sao cả, chúng ta lấy được 50 tài nguyên rồi. Lấy được 50 tài nguyên rồi Bi mới bật cho mình công nghệ sửa chữa khẩn cấp. Đấy là một tình huống mà Bi đang hơi cống. Rồi bên này đang sửa chữa khẩn cấp, còn bên này có không? Bên này có không? Bên này thì có lẽ là chắc chắn là không rồi anh em ạ. Và vẫn đang đập rất nhiệt tình. Mèo Mecha đang chiếm thêm cho mình một cái vâng lãng nhân vô chủ, chuẩn bị gọi cho mình một sát thủ đến từ Nhật Bản. Vâng, sát thủ đến từ Nhật Bản. Nào. Con hãn, ui giời, con hãn này lách. Ui giời, lại thêm 50 tài nguyên rồi. Ui à. Vâng, giết người cướp của, lấy được rất nhiều của nhá. Lấy được rất nhiều của đấy anh em ạ. Bi ơi, mèo ơi, mèo sổ. Đó là những tình huống mà mèo Mecha múa tới giọt máu cuối cùng anh em ạ. Và bây giờ ở mặt bên này thì đã căng cho mình cái lớp rào gỗ đến từ vị trí của Bi. À đâu? Ở đây là cái lãng nhân vô chủ của Bi mà, có phải của mèo đâu, tôi nhầm anh em ạ. Mèo có cho mình đó là 2 cái chợ nhà buôn, còn Bi có cái lãng nhân vô chủ này. Bi chiếm luôn cái tròi canh này và đang định làm gì đây? Một tình huống mà Bi đang đẩy ra vào khu bãi vàng của game thủ mèo Mecha. Được. Hôm nay cắt đến mấy giờ vậy Clement? Cái này mình chưa có lịch chính xác mọi người ạ. Cũng tùy, hên vui. Gì đây? 5 con giáo định làm gì? 5 con giáo định làm gì? Ý, anh ơi, tha cho em, anh ơi. May quá có cái công trình này anh em ạ. Có cái công trình đá hưu tăng thêm 15% tốc độ di chuyển, và mèo Mecha đã nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay rồi. Thành nhà Tân vừa rồi là chạy rất nhanh, bắn chết 2 con giáo của game thủ Bi. Mèo Mecha đang cầm cho mình một tên kỵ to và đang chỉ đánh nhau bên ngoài, không đánh nhau trong nhà đối phương. Chỉ đánh nhau bên ngoài để có thể cướp tài nguyên thôi. Đây. Tao chờ mày từ hôm qua rồi. Con lãng nhân 114 máu. 114 máu cộng 19. Đam, bây giờ chạy đâu, chạy nhanh thế hả rồi? Mày đi đâu?
định đi đâu. Và sát thủ đâu có mù à, chạy đâu con sâu. Đứng cung ở khu vực đi cũng đang có cho mình một lượng quân là khá ổn đấy nha mọi người nhé. Và con thứ hai được ra đấy sao nhỉ, 2 con rồi sao nhỉ, hay là nó có tính con này không? Tôi thấy đây có ghi 2 con, Bi đang có cho mình 2 con đấy, không biết là đã có 2 con thật chưa. Dù má con này chạy nhanh hơn cả ngựa, chạy nhanh thế là rời. Mẹ con này chạy nó kéo kỵ của Bi đi bằng dắt chó đi dạo à? Trong khi đó cung của Bi đang bắt đầu Bi đang kéo mèo Mecha đi dạo à? Trong khi đó cung của Bi và giáo của Bi đang đẩy lên trước cửa nhà của game thủ mèo Mecha này. Đông là khác nhá, đông nha. Bi 9 giáo 7 kỵ, trong khi đó mèo Mecha đang có cho mình mèo Mecha đang có cho mình đó là gì, là 9 giáo 7 kỵ. Ê thôi. Nó áp sát rồi nhỉ, 1 con, 2 con đỏ máu nữa, 3 con, nhẹ nhàng 4 con. Vâng, làm phát 4 con 11 con cung đi, 4 con dân phải lập của mèo Mecha phải làm xuống, bỏ mẹ rồi. Lợi thì chưa thấy nhưng mà răng thì bắt đầu rụng mất một vài cái rồi. Chưa thấy lợi đâu cả, mất bố mấy cái răng này. Đang bắt đầu kéo kỵ về, một tình huống mà dắt chó đi dạo với cái con sát thủ đầu có mù thật sự là vớ vẩn. Mecha vứt 5-6 con kỵ của mình, 4-5 con kỵ của mình chạy theo cái con của khỉ đấy. Mà Mecha không vô hiệu hóa cái này để nó lại để thêm con nữa thì đúng hết thôi. Và 3 giây nữa mà nó chuẩn bị lại có thêm cho mình con nữa đấy. Nó lại có một con nữa bây giờ này. Không biết con ấy sinh ra ở đâu. Đây con nó ló lên một con đây rồi. Đầu này hơi khê đây anh em ạ, nó dí bãi vàng này là cũng hơi khê. Mèo Mecha ý đồ lên 3 thẳng mẹ. Đang ngon thì ý đồ lên 3 thẳng bịp thật. Bãi vàng còn 1.600, bãi vàng nó còn 100. Sao lại không đánh nhau mà lên 3 thẳng nhỉ? Mình đang có lợi thế ở trong cái tình huống đập chết đập yếu đối phương ở đời 2. Mà map đấu nó bé, eo hẹp, cộng việc là khóa đối phương trong nhà thì mình sẽ có được khá nhiều tài nguyên phụ ở bên ngoài. Với những cái chợ nhà buôn, với những cái hang sói, với những cái lãng nhân vô chủ này. Mèo Mecha quyết định là lên 3 thẳng. Ra vài con kỵ sau đó lên 3 thẳng, cảm giác hơi liều. Bây giờ thì sẽ hơi khó khăn dành cho mèo. Bãi vàng của Mecha ở mặt bên này là bãi vàng khá an toàn, vì để có thể đẩy được sang mặt bên kia thì Bi phải đi đường vòng rất là xa. Nhưng gần như là câu chuyện là không đi đường vòng đâu. Và cái tơn kỵ của game thủ Mecha giúp cho Mecha câu được khá nhiều thời gian nhé. Câu được khá nhiều thời gian đấy. Chúng ta hãy cùng chờ xem một tình huống liều ăn nhiều đến từ vị trí của game thủ Mecha nó sẽ tạo ra khung cảnh đột biến gì. Hơi liều một tí. Nhưng mà liều thì mới ăn được nhiều anh em ạ. Đang bắt đầu lên 3 với công trình đồn nẻ trên thảo nguyên ở đây rồi. Ok baby. Nhà quân có một nhà lính và một chuồng ngựa có mẹ ám kết hợp với kỳ nặng, thế là ổn rồi. Bầy hươu vẫn còn ở đây để có thể khai thác. Bãi quả và cũng gần hết rồi. Dân đang tập trung vào việc đó là farm cừu. Cừu còn nhiều không mèo ơi? Mèo còn nhiều cừu không? Còn 6 con cừu. Ấy có đồng cỏ. Ôi, 1, 2, 3, 3 đồng cỏ. Kinh tế ổn như mọi người nha. Kinh tế của mèo Mecha đang rất ổn, với hươu, với cừu, với quả vẫn còn. Với cái đồn nẻ trên thảo nguyên bây giờ thiếu mỗi gỗ để ra quân thôi. Thực đang có rất nhiều vàng, một tơn rồi, một mã luôn. Chỉ cần một tơn vàng thôi. Vâng, bây giờ dắt chó đi dạo rồi Mia. Mèo ơi, dắt chó đi dạo cho lên 12 giờ chơi đi nào. Kéo quân của đối phương lên 12 giờ chơi đi nào. Được. Phải nói rằng khả năng tính toán của game thủ Mecha ở trong tình huống này, nếu như mà có thêm cho mình một cái nhà lính cho ra Mecha thì tuyệt vời đấy. Bây giờ đối phương dí vào đây thì Mecha lại chạy ra đây. Và Scout của Bi đang đứng ở đây quan sát, đang cố gắng dắt chó đi dạo để câu thêm giờ cho bản thân mình, đóng cho mình một cái chòi canh để có thể giúp cho dân của mình khai thác vàng một cách hiệu quả ở đây. Giáo có Bi sẽ không liều đâu. Bi sẽ không thể nào liều được. Với 9 con giáo đập 2 cái trò canh mà lượng quân của Mecha vẫn đang còn ở đây là cực kỳ mạo hiểm dành cho Bi. Bi có Mecha có ra cho mình những vị Mecha hay không đây? Có cho mình một cái nhà lính, lượng quân đến từ vị trí của Mecha của Bi vẫn cứ dồn lên là liên tục. Thêm một vài con Mecha không Bi mèo ơi. 2 cái trò canh, vâng 2 cái trò canh nào, chạy dân nào mèo ơi, để ý nào. Lưu ý rằng đây là 9 con dân nha, vâng sửa thiêu dân luôn. Một tình huống Mecha đốt dân của mình để có thể bảo vệ trò canh và bắt quân của đối phương. Được ăn cả ngã về không, mà chúng ta hãy cùng xem bằng thần đồng toán học game thần đồng toán học mèo Mecha liệu rằng có thành công ở trong tình huống mà cộng trừ nhân chia hay không. Tôi không thể tính được tên con bát này mèo thắng hay thua. Vâng, bây giờ chỉ trông chờ vào thần đồng toán học của mèo Mecha thôi. Tính đi. Tính những tên còn mặt. Vâng, tính nhưng mà không người tính nhưng mà không bằng trời tính anh em ạ. Bảo rồi mèo Mecha trận đấu này hơi liều thật. Hơi liều xiều anh em ạ.
Cái khung của anh đổ bóng viền dày quá che mất hình lính, không nhìn ra lính đời mấy á. Không nhìn ra lính đời mấy á. Chết giờ, nhìn quá đơn giản luôn. Anh nhìn được mà. Mèo pressing thêm một chút nữa để lấy thêm cho mình một vài turn lợi thế. Thì sau đó lên 3 nó sẽ ổn hơn. Mèo lên 3 hơi sớm. Có lợi thế khá lớn ở đời 1 rồi. Nhưng mà lên tới đời 2 thì không duy trì được cái điều đấy. Lên đời trong mèo có kỵ luôn mà. Tôi tưởng rằng cái tình huống mà bi ra cung mèo có kỵ luôn là mèo sẽ pressing thêm một turn nữa cơ. Nhưng mà mèo lại ý đồ lên 4 thẳng. Đào trộm vàng, xong nó ở nhà đóng 3 cái đồng cỏ ra, xong nó ý đồ lên 4 thẳng. Chứ không thì mèo ra ăn bầy hươu đấy. Bi làm sao đi quản được. Bỏ đi 3 cái đồng cỏ ra ăn luôn cái bầy hươu. Sau đó là pressing thêm một tập nữa. Lúc đó thì lên 3 vẫn thoải mái. Thì trận đấu thì có thể là sẽ đưa về thế 1 đều. Tỷ lệ 1 đều là cực kỳ cao luôn đấy. Hơi cống à. Thực ra cũng chả phải là cống đâu, nhưng chẳng qua là 2-0 rồi mà vẫn đánh tiếp này. Kèo BO5 anh em. Tôi tưởng kèo BO3 vẫn tiếp tục chiến đấu anh em ạ. Tôi tưởng rằng 2-0 là oảng luôn rồi cơ. Thêm tập nữa. À, nhầm anh em ơi. Đây là kèo, đây là vòng trong rồi. Vòng này vòng 1/16 rồi chứ không phải là vòng 1/32. Vòng này vòng 1/16, thế nên là đây là kèo BO5. Tôi nhầm. Ăn 4 công trình nhá, không phải 3 nhá. Ăn 2 cái nhà lính, 2 nhà lính, 1 nhà dân và 1 cái nhà xây lương là 4 công trình. Chứ không phải là 2 công trình đâu nha. Và chúng ta đến với trận đấu thứ 3, tỷ số hiện tại đang là 2-0, tạm thời nghiêng về Bi. Trong trận đấu thứ 3 thì Bi cầm cho mình đó là con đền thánh và con mèo Mecha cầm cho mình con Nhật Bản thi đấu ở map dòng sông Thánh Tích. Dòng sông Thánh Tích, dòng sông băng. Đâu em bảo là cái gì đổ bóng nhiều quá, để anh chỉnh xem nào. Cái đổ bóng là cái gì nhỉ? Đổ bóng của cái gì? Của con lính lại đổ bóng á? Hay là cái gì đổ bóng? Cái bóng của con này à? Cái overlay của stream á? Cái overlay của stream thì nó có cái gì nhỉ? Cái overlay của stream thì làm sao mà nó có thể che được cái con lính giáo đời mấy? Cái overlay của stream nó là che những cái mà bị che rồi mà. Có nghĩa là có bật ra thì nó vẫn thế mà. Mà đây overlay của giải đấu mà. Anh có làm khác cái gì đâu. Bi đang chặt gỗ. Bi chặt gỗ thì Bi có bến tàu rồi. Và đây là cái bến tàu đến từ vị trí của Bi. Một cái bến tàu đóng ở gần cái vách để có thể xuôi dòng và lấy toàn bộ lượng cá ở phía dưới. Ngày hôm qua, hôm kia thì Bi có cầm cho mình đó là con Mông Cổ à. Cầm cho mình con Mông Cổ đối đầu với cả ai nhỉ? Con Virus à. Con Virus là người cầm cho mình con Chui đẩy đời 2. Và ngày hôm nay anh ta cầm cho mình con đền thánh cũng là một đơn vị quân kỵ nặng nha, có một kỵ nặng ở đời 2. Và có kỵ nặng ở đời 2 và cũng có cho mình cái bến tàu luôn này. Đối đầu với mèo Mecha, người cầm cho mình con Nhật Bản. Mèo Mecha thì không bao giờ dườm giả phức tạp, bú quả lên 3 thế thôi. Không bao giờ dườm giả phức tạp. Mày muốn làm gì thì đấy là chuyện của mày. Câu chuyện của tao là lên 3 đánh nhau, được chưa? Mèo giờ là top bao nhiêu rồi anh em? Mà mèo bây giờ top 1 trong lòng người hâm mộ luôn. Top 1 luôn. Anh em xem phiên live của Clement, hy vọng là mỗi người cũng có thể ủng hộ cho Clement đâu đó 1 like nha mọi người nhé. Ủng hộ cho Clement 1 like. Và Clement đã đăng ký cái link Shopee. Vâng, đăng ký link Shopee ở trên anh em nào muốn đặt hàng thì có thể lựa chọn vào cái kênh Shopee của Clement nha mọi người nha. Ở đây Clement có bán những cái sản phẩm đó là cây xanh ở trong nhà. Hy vọng là anh em có thể tham khảo qua cho Clement một cái follow. Đồng thời thì khi mua hàng mọi người thì để cho Clement một cái đánh giá. Và mèo lên đời bằng công trình ở thị trấn Coca. Thị trấn Coca đến từ Lê Văn Mèo. Còn ở bên này Nguyễn Văn Bi thì sao đây? Và một lượng cừu 7 con được kéo về nhà. Chưa có được cho mình một cái trại đốn gỗ, vẫn đang khai thác gỗ một cách miệt mài.
hơi xa một tí xíu. Còn ở phía bên này vâng, đang có cho mình đó là 3 cái nhà dân đến từ vị trí 3 cái thuyền cá đến từ vị trí của B. Cái khung viền màu vàng bao quanh bảng hiển thị ấy nó che mất thông số lính hiển thị trên màn hình, người xem không biết là lính đời mấy. Cái khung viền nào nhỉ? Nó có che cái gì đâu nhỉ? Sao lại nó che được cái lính hiển thị đời mấy được nhỉ? Mọi người muốn nhìn lính đời mấy làm sao mà mọi người nhìn vào cái icon được? Cái icon ở trên góc 12 ở trên đỉnh màn hình, nhìn vào cái icon làm sao biết lính đời mấy được? Cái icon này nó đại diện cho cả 4 đời mà ông thần. Muốn biết lính đời mấy thì phải nhìn trực tiếp vào cái skin của con lính chứ. Hoặc là chỉ chuột vào nó lên mới biết được chứ. Chứ nhìn vào mấy cái icon ở đây thì biết thế đéo được lính đời mấy đời mấy đời mấy. Ông bịp tôi à? Cây có phải mấy cây Clement sâu trên bàn hay không? Hay bản bé ơn mà có hiển thị 20k nhỉ? 20k đó là cái phụ kiện đi cùng cây nhá. Cái phụ kiện đi cùng cây. Khi mọi người chọn mua cây thì nó sẽ giá khác. Toàn vấn đề liên thoát liên thuyên ông Mụt này. Cái bản này là tôi đã bảo rồi, cái bản này là tôi lấy của bên ban tổ chức, họ cung cấp cho cái bản này. Nên là cả thế giới người ta không kêu ca, cả thế giới người ta không vấn ý kiến gì. Ông ngồi đây ông lại kêu ca với tôi biết làm gì bây giờ. Khổ quá. Nó chả liên quan gì đến cái việc đó là ai cần nó che cái gì ở trên này cả. Khổ. Nó chỉ có cái duy nhất đó là theo cái chấm này thì nó đó là những cái công nghệ kinh tế và công nghệ quân sự đấy chứ. Đây là Silobi đến từ vị trí quân tùng Mecha, 3 con rồi. Vâng, 3 con Silobi thay nhau mà ném bom vào đây và biết đâu lấy được cho mình cái bến tàu này. Ở nhà của mình thì Bi đang làm cái gì? Có nhà quân nhà củng gì không? Và một chuồng ngựa và một trường bắn đến từ vị trí của Bi. Đây chờ Bi ra cho mình đó là con kỵ đầu tiên, chúng ta xem là liệu rằng nó có cái dấu chấm nào thể hiện đời không. Đây cái dấu chấm này nhìn đây. Mẹ tôi thề với các bạn, ông Mù đông bảo là ông nhìn cái dấu chấm này ở trên ở bé tí teo là ông nhìn lính đời mấy. Khổ thật. Nhưng nó không đáng. Cái dấu chấm bé tí teo này. Không hiểu nhìn kiểu gì, chắc là phải zoom nhìn à. Để zoom lên để nhìn à. Nhỏ quá. Đây là con kỵ nhẹ đời, đây là con kỵ nhẹ chắc là đời 4. Đây là cái gì đây? Thêm cho mình một cái bến tàu nữa đến từ vị trí của Bi nhưng không được. Và mèo Mecha có cho mình đó là 4 con Silobi. 4 con Silobi đã xử lý xong 2 cái bến tàu rồi. Và ở nhà của mình thì mèo Mecha cũng đang có cho mình những đơn vị kỵ nhẹ lựa chọn đến từ vị trí của Bi, đó là những con hiệp sĩ đồng hành. Con này nó có một con hiệp sĩ đồng hành và một con gì nữa nhỉ? Hiệp sĩ đồng hành và con gì đây? Huynh đệ đền thánh anh em ạ. Hiệp sĩ đồng hành và huynh đệ đền thánh. Sao cái icon của nó xấu thế nhỉ? Nhìn nó cứ trông nó ngu kiểu gì. Thề mấy cái icon của cái bọn này trông nó như kiểu là bên AOE2 anh em nhỉ? Mình cảm giác nhìn nó cứ ngu. Đây, hiệp sĩ đền thánh trông nó không mềm mại, nó không mượt mà như những ship khác. Trông nó cứ vuông, nó cứ phèn kiểu gì, bịt thật. Cứ phèn. 3 kỵ, 4 kỵ và 5 cung đó là những gì mà Bi đang có ở thời điểm hiện tại. Trong khi đó mèo Mecha đang có 4 con Silobi và 3 con kỵ nhẹ. Bi đang bắt đầu phải đưa dân của mình ra thiết kế lại cho mình một cái bến tàu mới, sau đó đẻ quân kinh này. Vâng, Bi đang đẻ quân rất đều luôn, 4 cung và 5 cung và 4 kỵ rồi. Ra quân là rất đều đến từ vị trí của Bi. Trong khi đó mèo đang nâng cấp cho mình cái công nghệ đó là mặc phủ bậc 1 và thêm cho mình cái giáp trung tên nữa. Ở thời điểm hiện tại mèo đang muốn nào vào luôn à. Mèo đang muốn nào vào chiến đấu luôn nhưng mà đối phương có cung rồi nên mèo quyết định đó là phải lùi lại một tí. Tân combat này thì cũng khó có thể thắng được đến từ vị trí của mèo Mecha khi đây là những con kỵ dở dở ông dở thằng, không biết là nặng hay là nhẹ nữa. Nó tên là kỵ nặng nhưng mà nó đam của nó sát thương của nó cũng hơi yếu. Nhưng dù sao nó cũng mạnh hơn kỵ nhẹ em ạ. Vâng, nó dở ông dở thằng nhưng mà nó vẫn mạnh hơn kỵ nhẹ và mèo Mecha vừa làm xuống toàn bộ những đơn vị quân của mình. Tài nguyên của mèo Mecha ở thời điểm hiện tại đang có 800 thực và 600 vàng. Vâng, chuẩn bị lên đời bỏ mẹ cái giáp tên đi mèo ơi. Ở thời điểm hiện tại mèo bỏ giáp tên đi được rồi đấy mèo ạ. Xác định là combat không mở ra nhiều nữa thì mình chỉ ăn mới chạy thôi thì mình nâng cấp cái giáp tên này hơi phí, từ từ đã.
Cái chấm đấy thì nói chung là nó cũng có quan trọng, nhưng mà nó không quan trọng đến cái mức là biết nói như thế nào nhỉ. Thì đang ở đời 2 thì chả nhẽ con kỵ đấy nó có thể ở đời 3 được ư? Mà thường thì nhìn cái giao diện của quân nó khi nó quen rồi thì cảm giác giao diện của nó mình cũng có thể bắt được mà. Với hai nữa là đây là cái bản mà Clement gọi là gì nhỉ? Copy paste đến từ ban tổ chức, nên là mọi người cứ yêu cầu đây không phải do Clement tạo ra. Cái vấn đề quan trọng nhất ở đây là do không phải do Clement tạo ra, nên mọi người thắc mắc và ý kiến của Clement cảm giác như là đang làm khó mình ý. Mình có xử lý được cái vấn đề này đâu. Đây là do ban tổ chức mà. Ban tổ chức họ gửi thì mình chỉ copy paste và làm theo thôi. ADB rồi 21 đơn vị quân với 7 con đồng hành, 11 cung và bắt đầu ra cho mình đơn vị lính giáo. Vì Bi cảm nhận được rằng kiểu gì Mega sẽ lên 3 rất sớm và ra cho mình những con kỵ nặng đời 3 của Nhật Bản, thế nên anh ta chuẩn bị sẵn cho mình một lượng giáo đối đầu với cả những con kỵ nặng đời 3 đến từ vị trí của Bi ở đến từ vị trí của Mega. Ở trong thời điểm này thì Mega có cho mình những con kỵ nặng nhưng để vào combat là không thể vào được. Kể cả Bim Mega có cho mình một con kỵ cầm cực Katala đi chăng nữa, khi kết hợp với cả những con kỵ nó tăng thêm 15% đam nhưng vẫn không thể nào mà có thể thắng nổi combat được. Mega vẫn cần tích quân, mà Mega cần phải tránh những tình huống mất dân ở trong thời điểm hiện tại nhé. Vì đây là thời điểm mà tấn công mạnh nhất của Bi. Đây là thời điểm mà Bi buộc phải đôi công ở khắp các mặt trận, tìm cách móc mặt vào kinh tế và giảm cái tốc độ sinh quân bằng tốc độ sinh sôi lầy lở của con Nhật Bản. Không được phép để cho con Nhật Bản quá thoải mái ở thời điểm nó vừa lên 3 xong. Tấn công bãi vàng, tấn công bãi lương, bằng phong tỏa tất cả những cái tài nguyên mà con Nhật Bản có thể khai thác được. Vì với một cái thần tích đặt vào mỗi chuồng ngựa, Nhật Bản ra quân đã nhanh rồi, mà sau 2 phút nữa nó có thêm một cái thần tích nữa đặt vào cái trong nhà quân thì cái lượng quân Nhật Bản đã lở ra cực kỳ khủng khiếp. Đấy chính là lý do vì sao mà khi con Nhật Bản lên 3 chúng ta phong tỏa tất cả những cái gì mà nó có thể ăn ở bên ngoài. Mega không có cho mình đó là một cái trò canh và bác dân mình nhau thôi đi. Mình ngủ luôn rồi anh em ạ. Đi ngủ luôn rồi. Xong rồi anh em ạ, xong. Theo anh em thì có đến đánh là như thế này nó yếu hay nó khỏe? Vâng, kỵ giáo cung gì cái gì cũng có. Vâng, tỷ số là 3-0 dành cho Bi. Cảm giác nhẹ nhàng như đẩy một cái xe hàng luôn. Nó nhẹ nhàng thật sự luôn anh em ạ. Rất nhẹ. Cuộc chơi của mèo Mecha và Bi cứ 10-15 phút một trận đấu. Còn nhanh hơn cả đối đầu với cả vô trịch luôn. Vâng. Ai đó từng nói gì nếu không thể thắng thì hãy thua thật nhanh đúng không? 3-0 trong một cuộc tình. Phải thật, Bi bây giờ nó bất bại rồi anh em ạ. Bất bại đại vương rồi. Vâng, cái chuỗi trận thắng của Bi bây giờ nó lên tới 10 mấy trận rồi, từ khi Bi vô địch. Vâng, Bi thắng xem nào. Bắt đầu từ cái Killer Pigeon nhá. Killer Pigeon này, tuần 21 này. 1 vòng này, 2 vòng này, vòng 132 này, vòng 116 này, vòng 18 này, vòng 14 này. Và chung kết là 5 trận nhá. 5 trận thắng liên tiếp nhá. Sau đó đến với cái giải Elite Classic Cup này. Ý ơi, Wake Up mèo tiết kiệm tiền điện đấy à? Ok, cảm ơn Wake Up rất nhiều, thank you em. 11 trận thắng thông. Kinh, phong độ của Bi bây giờ nó đang cao anh em ạ. Cũng không trách mèo được, phong độ của Bi ở thì hiện tại nó điên quá. Dã man thật. Chắc là thực ra là mục tiêu của mèo thì nó cũng chỉ ở mức độ 16 thôi, còn muốn tiến vào top 8 thì cái lối chơi nó phải uyển chuyển hơn rất là nhiều. Lối chơi của mèo Mecha thì phù hợp ở những cái tình huống là nói chung là hai thằng cùng hệ với nhau ấy. Hai thằng cùng hệ hiếu chiến thì mèo Mecha có thể nhỉnh hơn ở trong những cái pha tính toán ép quân. Còn muốn vào được top 8 thì cái bài cái số lượng bài ở trong một trận đấu nó phải nhiều hơn. Ví dụ như cầm con Nhật Bản chẳng hạn thì phải chơi được vài bài, chơi được 3-4 bài của Nhật Bản. Mèo Mecha thì chơi được một bài 2 bài. Nếu tính ra Nhật Bản mèo Mecha chơi được 2 bài, một bài nhảy 3 thẳng, 2 là bài đánh Shinobi kết hợp với cả kỵ nhẹ. Đấy, 2 bài đấy. Nói chung là mèo Mecha thì mỗi một ship mèo Mecha thường luyện một bài cảm giác cho nó cực ổn bài đấy. Chứ không biến hóa nó kiểu đa dạng nhiều như các game thủ khác. Nhưng mà tôi nghĩ là vào top 16 thì đấy là một cái thành công rất lớn của mèo rồi. Quan trọng nhất là ở trong cái tầm này thì bây giờ mọi người bảo là
ở trong nhóm top 16 thì mọi người bảo thằng nào là thằng làm vớ vẩn nào. Chả có thằng nào thằng vớ vẩn cả. Thằng nào là cũng thằng mà tôi cảm thấy là tiềm năng. Có mỗi sát thì tôi cảm thấy là vào top 16 thì tôi cũng hơi ngạc nhiên. Tại vì cái vị trí của sát ấy đáng ra là còn phải Kinzadi nó sẽ hợp lý hơn là Seth. Seth có thể là hơi may mắn khi anh ta rơi ở một cái nhánh mà đối thủ lại hơi yếu. Chứ còn ở vòng ngoài còn có Kinzadi. Kinzadi rất là mạnh luôn. Kinzadi là một trong nhóm top 10 cứng. Nhưng mà hơi đen tí, gặp phải bố mèo bằng lên đồng ở vòng loại. Anh em yên tâm đi, mèo sẽ đấm Demu đền anh em. Cái lỗi chơi của Demu Slim gặp mèo Mecha có khi lại bị khắc đấy. Tại vì mèo Mecha là cái hệ gọi là đấm một phát là ngứt. Trong khi đó Demu Slim thì nó đánh hơi rườm rà, nó thiên về thế thủ bắt quân nhiều hơn. Demu Slim thì nói chung là cứ 3 đầu 6 tay là kiểu gì cũng chết. Cứ cầm 3 đạo kỵ vờn ở 3 góc kiểu gì cũng mất dân anh em nhé. Cái yêu nhất của Demu Slim đó chính là cái khả năng giữ dân của mình. Còn thằng Bantun nữa, đúng rồi, quên mất, Bantun cũng bị loại ở cái cũng không vào được nhóm top 16. Nhưng Bantun thì nó không thiên về solo nhiều lắm, ít đánh solo lắm, nó toàn đánh 44 là chính. Đúng rồi, có bao nhiêu game thủ vào được top 16 là ngon lắm rồi anh em ạ. Còn mong muốn cái điều gì nữa. Anh chuẩn bị tổ chức giải gì không anh? Mà dạo này anh nghỉ không thấy Kyo đâu à? Hết sau khi kết thúc giải đấu Elite Classic Cup lần 3 này thì sẽ đến với cả giải cái đinh máu lần 2 sẽ được tổ chức rơi vào khoảng tầm 20 tháng 5 anh em ạ, khoảng tầm 20 tháng 5. Giải đấu chào hè luôn. Còn Kyo thì đừng hỏi nó, đừng quan tâm với nó nữa. Nó bây giờ cũng chả là cái gì cả. Trình của nó thì cũng chỉ xem ở trong nhóm khoảng top 15 của Việt Nam ở thời điểm hiện tại thôi. Cũng không thể nào mình vào nhóm top 8 được. Nếu đánh một cái chặng đường dài đối đầu với cả những game thủ ở cái mức độ như tay 2 như kiểu là mới úp mì còn chưa chín mèo đã thua rồi à. Trong giải đấu lần này chúng ta vẫn chưa được chứng kiến trận đấu nào của LuemT đúng không? CSH chúng ta xem rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ xem trận đấu của LuemT nha. Xem LuemT thi đấu. Xem Lu với ai bây giờ nhỉ? Lu ở Papipo đi. Cũng là kèo kinh con nhà bà Điển đúng không? Papipo người được đánh giá là tiệm cận Marinok nhất ở thời điểm hiện tại. À không, ở thời điểm trước đó 1 tháng. Nói chung là Clement, thông tin tín hiệu của Clement thì nó bị tạm dừng cách đây 1 tháng rồi. Bây giờ bắt đầu cập nhật lại. Trong 1 tháng vừa rồi thì không theo dõi được nhiều, không biết là trình độ các game thủ thay đổi có thay đổi nhiều hay không. LuemT đối đầu với cả game thủ Papipo. Thì số hiện tại đang là 0-0 trong một kèo đấu BO5. Map đấu đầu tiên là map Carmel, map lạc đà Carmel. Vâng, chúng ta đến với trận đấu giữa LuemT và Papipo. Papipo là người cầm cho mình con Chui, đối đầu với LuemT là người cầm cho mình con Nhật Bản nha. Ai đang top 1 thế giới nhỉ ạ? Nếu như một người vô địch một giải đấu ST gần nhất thì là Bitty. Còn người mà có chỉ số vô địch cao nhất thì là Marinok. Mấy con đây, 6 con dân đầu tiên được tập trung vào việc đó là khai thác cừu đến từ vị trí của game thủ Papipo. Bãi vàng ở vị trí ngay gần nhà, và con dân thứ 7 sẽ lựa chọn cho mình đó là gì? Vâng, ra khai thác vàng luôn đến từ vị trí của Papi. Và có hay không một tình thôi, chắc chắn là không có ngôi làng rồi. Không ăn gỗ lẻ thì lấy đâu ra ngôi làng đến từ vị trí của game thủ Papipo được. Đấy, làng đấy. Ăn đi chặt gỗ trước, không ăn hơi dở hơi anh em ạ. Và Papipo đang làm khó tôi. Những cái tình huống mà cảm giác nó không mượt ngay từ đầu như này, tôi cảm thấy yếu thế. Tại vì xác định lấy ngôi nàng chẳng hạn thì là lấy 50 gỗ, lấy 60 gỗ lẻ luôn.
Việc gì phải khổ như thế này. Vâng, bây giờ cho dân của mình chặt gỗ lẻ, không được thêm cho mình 20% tài nguyên nhận được. Quá đáng tiếc. Trong khi đó đây là con Nhật Bản đến từ vị trí của game thủ LUMT có cho mình một cái nhà dân ở gần khu vực bãi quả, nâng cấp cho mình công nghệ đó là bó rơm. 3 con hươu ở ngay gần nhà chắc chắn sẽ là tình huống đá về rồi. Cừu ở nhà bổ chết sạch nhưng mà đang tập trung ăn cừu trước à? Không gian quả luôn mà ăn cừu, mặc dù đã nâng cấp cho mình đó là công nghệ đan bó rơm rồi. Có lẽ là sau khi nâng cấp công nghệ đan tre để tăng thêm 25% thêm 25% tốc độ thu thập bụi quả mọng, nâng tổng số bullet lên con số là 50%, lúc đó anh ta mới đưa anh ta mới đưa dân của mình ra khai thác quả, lúc đó khai thác vù luôn, nhoằng cái hết bãi quả luôn. Em nhận được cây rồi, chai màu đỏ xài thế nào anh? Cái chai màu đỏ thì em nhỏ trực tiếp vào gốc cây nhá. Em nhỏ trực tiếp vào gốc cây luôn, không, hoặc là nếu như mà có muốn kiểu như là muốn ấy thì em có thể pha vào chai nước xịt ý. Sau đó là thi thoảng em xịt. Còn nếu không thì em cứ nhỏ trực tiếp vào gốc cây luôn. Mỗi lần nhỏ thì khoảng tầm 1 tháng em nhỏ một lần, mỗi lần nhỏ thì khoảng tầm 1/3 chai. Vâng, đây là LUMT với một con scout đang có cho mình thì rất nhiều cừu. 11 con cừu đến từ vị trí của game thủ LUMT. Ba dân khai thác vàng. Lên rồi bằng công trình nhà kho Kura. Được. Nhà kho Kura, 2 bãi đá cộng với cả một bãi quả đẹp như thế này thì cái vườn tiền của game thủ Patball đã rơi vào khoảng tầm 3 con dân rồi. 50 cộng với cả 40 đi. 50 cộng với 40. 90 tài nguyên rồi, gần 3 con dân, khoảng 2,7 con dân gì đó. Thiết kế cho mình một cái nhà chạy đốn gỗ, sau đó bắt đầu cho dân của mình ra ăn gỗ nhiều hơn. Sẽ là một cái chuồng ngựa sau khi lên đời và nâng cấp cho mình công nghệ. Lính do thám chuyên nghiệp chăng? Tôi tin là sẽ là một công nghệ lính do thám chuyên nghiệp đi gấp hươu đến từ vị trí của game thủ Patball. Và cái kèo đấu là chúng ta gần như là gì, chúng ta xem chưa nhỉ? Chưa. Kèo đấu giữa Nhật Bản và Chui chúng ta chưa xem. Hôm nọ chúng ta xem một kèo đấu giữa con Chui và con Nga, giữa CSOH và Bitty. Một bài đấu mà map đấu nó cực kỳ nhiều hươu, nên là hai bên tổ chức ra cho mình một cái lượng scout toàn một bên ra 7 con, một bên ra 11 con. Bitty ra tới cho mình là 11 con scout. Còn CSOH là người ra cho mình 7 con scout để gặp hươu. Map đấu tổng số lượng hươu trên map đấu nó lên tới con số là 50 con hươu cơ mà. Một trò cành và một tình huống mà có vẻ như lên 3 thẳng đến từ vị trí của game thủ LUMT rồi. Không đi gấp hươu rồi anh em ạ. Không có ý đồ đi gấp hươu nha. Vì xác định xây cho mình một cái trò cành như vậy thì cái tỷ lệ mà xây lên cho mình cái chuồng ngựa mua scout để đi gấp hươu gần như là không thể. Vâng, tốc biến liên tục những con dân của mình, bắt đầu đưa dân của mình ra khu vực bãi quả để bú nhanh hơn. Bú bãi quả này luôn để trong trường hợp mà đối phương công vào nhà mình thì vẫn còn cừu để dự trữ. Scout của anh ta lấy được một cừu mang về chưa? Đây. 13 cừu và thêm cho mình 3 con hươu nữa. Đấy chính là lý do vì sao mà LUMT không cần phải đi gấp hươu. Với cái lượng tài nguyên như vậy là sau khi lên 3 xong là anh ta vẫn thoải mái tài nguyên rồi. Nhưng vấn đề là ở phía bên kia họ đi gấp hươu thì cái việc mà họ có nhiều tài nguyên ở trong nhà sẽ giúp cho game thủ Patball lên 3 có thể là yếu, chậm hơn một tí. Thực ra chậm hơn cũng không nhiều đâu. Nhưng mà anh ta có rất nhiều hươu ở trong nhà. Nhưng cái vấn đề đó là gì? Nhiều hươu trong nhà nhưng có thể có nhiều thực, nhưng vấn đề là phải ăn được vàng đấy nhá. Tính toán là phải ăn được đủ vàng đấy. Scout có được trong nhà 3 con rồi, không phải cứ có thực là ra được quân đâu, phải ăn được vàng. Chỉ cần thua quân thôi là không ăn được vàng đến từ vị trí của game thủ Patball là quẳng chó luôn. Nhật Bản đến từ vị trí của game thủ LUMT lên thẳng 3 cơ mà. Vâng, đây là một tình huống mà Patball ăn luôn cái bầy hươu ở gần nhà của mình để làm gì? Để giúp cho cái tốc độ lên đời của anh ta là nhanh nhất có thể, chứ không phải đi lấy những bầy hươu xa nha. Cái việc lấy những cái bầy hươu xa nó khiến cho những con dân nó phải ăn cừu. Còn cái việc lấy cái bầy hươu gần nó sẽ giúp cho những con dân là bú được hươu luôn. Và tăng thêm khoảng tầm 1,3 tốc độ khai thác so với cả dân cừu. Nâng cấp cho mình công nghệ kỹ thuật sinh tồn luôn. Chuyển sang ăn hươu ngay lập tức. Scout đến từ vị trí của LUMT đã phát hiện ra điều này. Và ở nhà của mình chúng ta hãy cùng nhìn xem. Và một con dân thiết kế cho mình công trình. Rồi, ok, lên đời thành công đến từ vị trí của LUMT ở đời 2. 5 phút 45 lên đời sau. Lên đời xong là hơi muộn nhưng không quan trọng gì cả. Đưa dân của mình ra ăn hươu ở bên ngoài trước này. Ăn mấy con hươu bên ngoài trước này. Đấy. Bú tất cả những tài nguyên ở bên ngoài còn để dành cừu. Cừu này là khi lên 3 chúng ta bắt đầu ăn. Và khi lên 3 chúng ta cần có cho mình cái lượng tài nguyên ổn định ở trong nhà với những bài lên 3 sớm để có thể ra quân một cách thoải mái. Còn những cái khu vực tài nguyên nguy hiểm thì cứ ăn từ sớm đi. Đấy là của hồi môn. Cái gì đây? Tình huống bắn đợt nòi đến từ ai đây? Đây là con kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Patball đang có ý đồ đi giảm tốc độ lên đời của đối phương. Nhưng ở mặt bên kia thì LUMT đã có cho mình một cái chòi canh rồi. Có lỗ châu mai không?
Nếu tự tin tôi, nếu như là tôi sẽ không lâng lỗ trông mai, vì ở phía bên kia sẽ không có cho mình một lượng quân quá lớn để có thể tấn công vào khu vực bãi vàng, nên là chúng ta sẽ để dành cái công nghệ đó và để dành cái lượng tài nguyên đó. Sau khi lên 3 xong khỏe chúng ta mới nâng cấp cái vườn tiền đẹp, thì cái việc vàng của anh ta tăng lên cũng là rất nhanh, và dân của anh ta chuyển sang cái việc đó là khai thác hư kết hợp với các quan viên nó giám sát, nên là tốc độ dồn thực của game thủ Papi Paw cũng là khá nhanh, và chắc chắn sẽ là công trình tu viện rồi. Và có cho mình một cái nhà lính sớm đến từ vị trí của game thủ Papi Paw, chủ động ra giáo trước thời điểm mà ra kỵ, tránh tình trạng là đối phương pressing quá mạnh vào khu vực bãi vàng, khiến cho game thủ Papi Paw không ăn được vàng và lăn đùng ngã ngửa, mặc dù 70 con hươu được gấp về nhà. Đang cho dân của mình khai thác gỗ để lấy cho mình một cái lượng gỗ, đóng cho mình một cái chuồng ngựa. Vâng, cái bên vẫn đang rất cần những cái loot này của anh em, vẫn rất cần tình cảm ủng hộ của mọi người nha. 192 anh em đang xem ở đây mà hiện tại chưa được 50 like. Một nỗi buồn không hề nhẹ. Có được cho mình cái mạc phủ bậc 2 đến từ vị trí của LUMT rồi này. Mạc phủ bậc 2 rồi, lên đời xong có cho mình một con kỵ cầm cực Catala luôn. Chuồng ngựa đang được đóng ra. Vẫn đang rất bài bản, vẫn đang rất mạnh mẽ đến từ vị trí của thủ LUMT, mặc dù ở phía bên này Papi Paw đã gắp được cho mình một lượng ngựa là khá nhá. Scout người ta có cho mình 4 con, cứ loanh quanh luẩn quẩn một lúc nữa Papi Paw sẽ có được cho mình khoảng 40 con hươu gấp về nhà. Vâng, chỉ cần ăn vàng thôi. 2 nhà lính luôn này, toàn chân giáo đến từ vị trí của game thủ Papi Paw. Vâng, được, toàn chân giáo đến từ vị trí của game thủ Papi Paw để ngăn cản một tình huống mà ép kỵ đẩy mạnh đến từ vị trí của Lu. Bãi vàng đầu tiên của Lu ở đây chắc chắn là chuẩn bị bay rồi, không còn nhiều vàng. Lu ra kỵ trong khi đó ở phía bên kia vâng chủ động một giáo đi công. Tôi nghĩ rằng Bo tân này có hơi thần kinh thay quá không, mà một giáo đi công thì kỵ nó đánh bỏ mẹ, nó chém luôn như sao nữa. Đi đâu nó chém luôn, xong giáo sĩ hồi máu nó xoắn gì, cho Scout vào thiêu máu, sau đó chạy rồi. Ok, bú được, ngon anh, canh đao luôn, quá ngon. No. 3 giáo. Ê, bỏ mẹ, có con này nguy hiểm anh em, có con này nguy hiểm. Có cái con nhà sư thiếu lâm rất nguy hiểm ở đây. Chúng ta hãy cùng xem tình huống múa con kỵ cầm cờ Catala đến kịp đấy nhá. Con kỵ cầm cờ vâng, tình huống điều kỵ hay đến từ vị trí thủ, nhưng đối phương có kỵ nhẹ, còn kỵ nhẹ đến từ vị trí của game thủ Papi Paw chắc chắn sẽ vâng, một tình huống mà game thủ Papi Paw lỗ lặng đến từ vị trí của game thủ Papi Paw, mất toàn bộ giáo, mất kỵ nhẹ và không ăn được một cái, vâng, không ăn được cái gì. Cay nhất là không ăn được gì luôn, ăn được mỗi con giáo sĩ. Vâng, cay thật sự đến từ vị trí của game thủ Papi Paw, tưởng như ăn được con kỵ đấy cơ thì nó cũng gọi là đỡ tí, không ăn được cái mà mẹ gì cả. Bắt quân đi lẻ đến từ vị trí của game thủ Papi Paw, của game thủ LUMT là hay, không cho đối phương dồn quân lên nhà mình một cách liên tục được. Ở nhà vẫn còn khá nhiều bãi quả, thêm cho mình một cái trường bắn cung Yumi và giải quyết ngay. Ở phía bên kia 2 nhà lính cơ, thấy giáo đông như vậy không ra trường bắn là cực kỳ nguy hiểm. Chút nữa thôi là Papi Paw ôm được cho mình đâu đó khoảng tầm 30 con giáo, 20 con giáo thôi là nguy hiểm rồi. Bằng lượng giáo ở thời điểm hiện tại đã là 10 con rồi, rất nguy hiểm. Cần có cho mình đó là một cái trường bắn ra cho mình, nó bị cung Yumi. Thần tích thứ 2 đặt vào trong cái trường bắn là hợp lý rồi. Cái thần tích thứ 2 chắc chắn là đặt vào cái trường bắn rồi để ép cung nhanh trước thời điểm mà đối phương đứng ở khu vực bãi vàng, phá khu vực bãi vàng này. Lưu ý rằng ở những bãi vàng gần nhà nó chỉ có cho mình là 1.600 vàng thôi, nên là rất nhanh là phải di chuyển dân của mình ra ngoài và ăn vàng. Vâng, giáo của Papi Paw đứng ở khu vực giữa bần rồi. Tiếp tục là một tình huống mà đi quân đến vị trí quân thủ LUMT, nhưng anh ta không vội vàng đẩy quân của mình lên quá cao vào nhà đối phương. Vâng, vẫn đang lả lướt những con kỵ của mình. Ở tình huống này có 2 con kỵ đỏ máu và 1 con kỵ đỏ máu đưa về nhà luôn. Đưa về nhà sẵn sàng tình huống đây, các bạn thấy là hai con thầy tế đứng ở đây sẵn sàng tình huống hồi máu cấp tốc. Anh ta có được cho mình là 3 cái thành tích hay 2 cái thành tích nhỉ? 2 cái à? Đây là có 3 con rồi mà. 2 con thầy tế đây, xây thêm cho mình cái nhà thờ anh em ạ. Mua thêm cho mình một con. Vâng, mua thêm cho mình một con, mà tình huống mà có 1-2 con cung Yumi thôi, những tình huống mà đang tách kỵ đến từ vị trí game thủ LUMT nó cảm giác như đây là Marinok vậy. Vâng, nhả những con kỵ đỏ máu của mình lùi về tuyến 2 để cho những con kỵ đầy máu lên tuyến 1. Tuyệt vời đến từ vị trí game thủ LUMT, và có được cho mình đó là những con học giả đứng sau hồi máu. Vâng, kéo đối phương ra hết phép màu, sau đó lao kỵ lên và cướp lại cái thành tích hay không? Có cướp lại cái thành tích hay không? Khi được quân đội cover của game thủ Papi Paw đâu đó khoảng 17 con giáo, nhưng về gần tới nhà rồi. Đánh chặn không? Có đánh chặn không à Lu ơi? Đây rồi, lao vào. Chúng ta cũng chờ xem LUMT liệu rằng có cướp được. Không cướp được anh em ạ, không cướp được. Nhưng mà cố gì ạ? Và những con cung Yumi.
Lính giáo chạy rất nhanh em ạ. Lính giáo chạy rất nhanh. Cung Yubi thì cũng không hề kém cạnh. Vâng, cản lại một tên để cho giáo nó bị hãm tốc. Tạo khoảng cách cho cung Yubi có thể bắn nào. Thôi. Đấy các bạn, đây là những tình huống nào kỵ vào. Bằng những tình huống hãm kỵ cực kỳ đẹp mắt đến từ vị trí của thủ UMT. Chỉ cần cho giáo đứng lại thôi là giúp cho những đơn vị cung có khoảng cách để bắn tỉa rồi. Cung Yubi đang trên đường nâng cấp cho mình công nghệ cung Yubi đời 2. Cung Yubi đời 3 và nâng cấp cho mình công nghệ rèn kiếm nhật để tăng thêm sát thương cận chiến cho những đơn vị kỵ binh. Vẫn đang rất bài bản đến vị trí của UMT. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì lượng dân của UMT đang có cho mình 42 và Patvo cũng là 42. Po nâng cấp cho mình công nghệ kỵ nhẹ. Và lượng hươu mà Po gấp được là cũng cực kỳ sung túc nha. Ở nhà của mình Lu làm gì? Chưa có cái gì đặc biệt đến vị trí thủ UMT ở thời điểm hiện tại. Vâng, bắt đầu đưa dân của mình ra khai thác đá đến từ vị trí của UMT. Không biết là ý đồ nâng cấp cho mình cái mà phủ tối đa của con Nhật Bản hay sẽ là một tình huống mà lên cho mình cái nhà chính thứ hai, hay là đóng tròi hay làm gì đấy. Nhưng tôi nghĩ là khả năng cao không phải đầu tư tròi đâu. Khả năng cao sẽ lên cho mình cái nhà chính thứ hai anh em ạ. Đá của anh ta đang có mình lên cái map phủ bậc 2. 367 đá rồi. Cố gắng có cho mình 600 đá lên cái map phủ bậc 2 tăng thêm tốc độ làm ruộng. Nhưng mà cái lượng ruộng xung quanh cái nhà chính nó cũng không phải quá nhiều. Nếu như mà có lên map phủ bậc 2 để giúp cho cái việc làm ruộng thì nó không được có quá hiệu quả. Bao lớp đâu đó được khoảng tầm vài cái ruộng à. Vâng, khoảng tầm 10 mấy cái ruộng chứ không phải là vài cái. Vẫn là những tình huống mà nhấp nhả ở nhau ở khu vực bản đồ. Như nói thì cái việc mà không tấn công vào bãi vàng của game thủ Patvo thì sẽ giúp cho Patvo gần như không bao giờ phải lo cái việc đó là ra quân. Sẽ ra quân cực kỳ thoải mái, anh ta chỉ sợ thiếu vàng thôi. Nhưng mà cái vấn đề là Patvo lên đời xong bơm toàn giáo chả ảnh hưởng gì cả. Vâng, vàng không xi nhê luôn. Rất nhiều giáo, bơm rất nhiều giáo. Nên là vàng anh ta cần đến đâu. Cái ra giáo là ok rồi. Lula vào với một nhóm kỵ của mình. Nhưng mà Po thì đang có quá nhiều giáo đứng tại nhà. Đánh người thế thủ ở thời điểm hiện tại là khá chắc lép đến từ vị trí của Patvo. Trong khi đó thì những con giáo sĩ của cả hai đang trên đường đi lấy thành tích. Và đây rồi, một con kỵ nặng đối đầu với cả nhà sử Tư Lâm, tất nhiên là cửa thắng dành cho con kỵ nặng rồi. Po có cho mình cái thành tích thứ đây là Lu có cho mình cái thành tích thứ 3 đang trên đường trở về nhà, còn Po cũng đã có được cho mình một cái rồi. Lượng giáo của Po đang khá đông và Lu đang tranh thủ chém những con giáo đứng lẻ. Vâng, chớm lẻ loi lạc bầy là chém cụt cổ ngay. Lượng dân cả hai đều là 47, 15 con dân của Lu đang bật chế độ đó thò tay vào quần. Không làm ăn gì cả. Đưa dân của mình nhiều đây, đưa dân của mình khai thác khu vực bãi vàng ở góc bản đồ. Bãi vàng 8.000 là bãi vàng cực kỳ quan trọng nhưng ở thời điểm hiện tại không thằng nào dám ló mặt ra ăn. Lượng giáo trong tay của game thủ Patvo là quá đông để Lu có thể đưa dân của mình ra khu vực giữa bản đồ ăn vàng. Nhật Bản trong tay của Lu đang bài đấu mà anh ta đang phụ thuộc vào kỵ là khá nhiều. Nên là không ăn vàng ở giữa bản đồ là cực kỳ nguy hiểm nha. Lấy cho mình thêm một thánh địa, 2 thánh địa. Đang cố gắng chiếm cả 2 thánh địa bằng tiếp tục lẻ là vút. Mất kỵ không? Không mất kỵ. Kỵ cầm cờ Catalan vẫn đang còn. Lượng cung trong tay của UMT ở thời điểm hiện tại là 24, trong khi đó 48 con giáo lên từ vị trí của game thủ Patvo với không công không giáp và chân chuồng như nhộng luôn. Ôm Po này, giáp chống tên ông không thèm lâng, vâng, không lâng cái gì cả. Tiết kiệm lò rèn, không có lò rèn luôn. Một bài đánh mà cái lượng quân đến từ số là 60 đơn vị quân rồi mà vẫn trần truồng như nhộng, không lò rèn. Vâng, thánh tích thì vứt ở trong rừng. Biết rồi, mất một con dân hơi lãng xẹt đến từ vị trí của UMT, bị giáo nó chọc chết, nhục thật. Vẫn đang là những tình huống mà điều kỵ khá là tỉ mỉ tránh tình trạng bị tổn thất một cách vô ích. Quân thì giữ thế mà dân thì không coi nó ra gì cả. Sát thương tầm xa là cộng 1, giáp chống tên là cộng 1 đến từ vị trí của Lu. Nâng cấp cho mình công nghệ đó là mạc phủ bậc 2, nâng cấp cho mình công nghệ sát thương bậc 2. Lượng quân trong tay của Patvo đang có cho mình là 65 đơn vị quân với 55 con lính giáo, điên thật. 55 con lính giáo. Nhà chính thứ hai liệu rằng có hay không đây? 2 con dân của Lu vẫn được để lại để đào đá. Đây là một tình huống mà đi quân lẻ của Patvo, vâng, đi lẻ, cứ đi lẻ là chém thôi. Nào, có điều không? Ui xổ, vẫn điều anh em ạ. Cảm giác Lu bây giờ 3 đầu 6 tay thật sự luôn. Tôi cảm giác Lu như kiểu Marinot đang đánh vậy. Lính ở đâu cũng thấy điều ạ. Hay thật. Không có tình huống quên lính nhá. Lính đâu cũng điều luôn. Tôi chưa thấy bất kỳ một cái sai lầm nhỏ nào đâu đấy. Ngoài cái tình huống mà 2 con giáo đã chọc chết con dân ra. Đang là tình huống mà Lu đang rất tập trung vào cái việc đó là chi phối quân đội của mình. Hàn Tín con đấy rồi. Đây là tình huống mà đi sát mép bản đồ đến từ vị trí của game thủ Patvo để lọt vào bên trong.
đang nhăm nhe vào khu vực bãi vàng của đối phương ở bên trong đấy, đi sát hết bản đồ không cho đối phương phát hiện ra đấy. Lượng quân của LuMT ở thời điểm hiện tại đang có cho mình là 60, trong khi đó thì Papa đang có cho mình là 77 và một tình huống phản công cũng hơi bất ngờ trong tình huống phản công này đến từ vị trí của game thủ LuMT, nhưng mà có quyết đoán thì sẽ có thành công. Anh ta đang hướng tới khu vực bãi vàng thứ hai đến từ vị trí của game thủ Papa khi bắt đầu thấy Papa bắt đầu ra cho mình những đơn vị kỳ nặng. Lượng cung trong tay của Lu và 37 đơn vị cung Yumi, trong khi đó bên này là 70 con giáo bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ ra cung tên bậc 1. Tình huống đi lẻ không, vẫn chỉ đứng canh hươu đến từ vị trí của Po thôi. Vâng, ép đối phương lại, ép đối phương vào chuồng. Những con cung Yumi một khi nó bật chế độ truy sát thì chạy đi đâu, nó còn chạy nhanh ngang ngựa mà. Con mò kỵ kết hợp với cung của Nhật Bản này, con mò rất là ngon. Con cung Yumi này nó phối hợp với kỵ rất là tốt, tốt hơn so với những đơn vị cung thông thường vì nó đồng tốc, nó có thể đồng tốc được với cả kỵ, thế nó mới đẳng con nhà bậc cấp. Vẫn là những tình huống mà điều kỵ khá khéo léo với những con kỵ rất chó đi dạo đến từ vị trí cung thủ LuMT đang cố gắng lấy thêm cho mình thánh địa ở khu vực góc 9 giờ nhưng không được. Lượng quân mà Papi Po và quá đông quân của Po đi theo hai con kỵ này và vẫn đang để ý dần. Và đây là một tình huống mà đổi mạng không Po kéo toàn bộ quân và dân của mình vào phía sau. Lu cũng không dám đẩy quân của mình vào quá sâu. Di chuyển dân nào, có cung rồi, đón rồi, đón đến là đón, bắn nào, bắn nhầm rồi, cung bắn kỵ à, thôi bắn cái gì cũng được, bắn kỵ cũng được vì giáo có chỉ có 1-2 con thôi, bắn cái gì cũng được, bắn là được. Lượng quân đến từ vị trí của game thủ LuMT vẫn đang đứng ở khu vực đường giữa, không cho ai ăn vàng à. Bố mày không ăn được thì mày cũng nghỉ đi. Nâng cấp cho mình công nghệ đó là Fuda Sashi đến từ vị trí của game thủ LuMT, công nghệ mà khai thác thực bậc 3, công nghệ khốn nhà mày làm. Rồi ở nhà của mình Lu cũng đang bị Po nhồi một vài con kỵ vào trong nhà nhưng mà không sao cả, giải quyết được. Còn đây là một tình huống mà các bạn thấy cái lượng giáo đến từ vị trí của game thủ Po nó đông đến một mức khốn nạn luôn. Vâng, 74 con giáo đến từ vị trí của game thủ Papi Po, dành cả thanh xuân để đẻ giáo. Vâng, gấp hươu cả bản đồ để có thể ra cho mình những đơn vị lính giáo đến từ vị trí của game thủ Papi Po. Nó lên tới là 75 con giáo rồi. Vâng, bên này chỉ cần ra cung thôi. Cung Yumi số lượng không phải là ít và có cho mình một con cung cầm cờ tăng sát thương lên. Đam tay là 603 đam 9. Vâng, cung Anh thì nó cũng gọi cung của cung Anh gọi cung của Nhật Bản bằng bố luôn anh em ạ. Đam có là 9 cơ mà. 603 đam 9, đáy ra quần luôn, trong khi đó đam của cung Anh là 601. À nó cũng là 603 nhầm. Cung đam của cung Anh cũng là 603 nhưng mà một con cung của Nhật Bản nó rẻ hơn rất là nhiều. Vâng, số lần giảm. Ông nào chơi kỵ nhìn Papi Po. Đi đâu cũng thấy kỵ với giáo, anh em ạ. Cứ nhóm nhỏ thôi. Cứ một mả thôi. Nhìn nhức hết cả đầu. Chỉ cần một tình huống mà không để ý quân của LuMT thôi là ôm hận ngàn thu ngay. Chơi kỵ mà gặp thằng đánh giáo điên cuồng như vậy thôi đúng là ôm hận luôn. Vâng, tôi bỏ mẹ Po và Po ấy là Po. Vâng, con chó nhỏ của chúng ta còn quên cái gì các bạn biết không? Con chó nhỏ đang quên cái gì các bạn biết không? Vâng, con chó nhỏ còn quên cả công nghệ xe đẩy tay. Tôi đến thần kinh mất. Vâng, phút thứ 20 không nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Và đang một tình huống mà dí giáo kết hợp với kỵ lao thẳng vào nhà Nhật Bản đến từ vị trí của chó nhỏ. Và đây là cung Yumi vẫn đang tình huống tỉa to tốt. Kỵ không cần thạp chiến ở tình huống hiện tại, cho cung Yumi thi đấu. Khi nào giáo lùi ra bên ngoài thì đó bắt đầu tổ chức phản công. Và đừng chạy với cung Yumi nha. Một khi mà chạy thì chỉ có chết thôi. Nó không khác gì thả mãn ở dốc trường bản cả anh em ạ. Càng chạy càng chết. Đứng lại chiến đấu thì may ra bắt được một vài đơn vị quân của đối phương. Chứ còn cung của Nhật Bản nó đã đuổi thì giáo chạy làm sao được. Đứng lại chiến đấu đi. Đuổi là phải chạy, đuổi là phải chết. Truy sát là rất tốt và đang tổ chức truy sát đến từ vị trí của thủ LuMT. Và tốc độ di chuyển của cung của Nhật Bản thì lại tốt hơn so với tốc độ di chuyển của lính giáo. Trong tình huống này cứ đuổi thôi, đuổi là chết, đuổi chắc chắn là ăn. Vâng, nhưng mà đánh nhau khắp nơi lời. Chiến tranh xảy ra ở khắp mọi mặt trận. Và đối phương có quá nhiều giáo, LuMT cần rất chất chiêu những tình huống đi kỵ của mình vì lượng kỵ của anh ta cũng đang có là không phải là quá nhiều, 20 con kỵ. Chớm không điều cái bị quân của đối phương, giáo của đối phương nào vào là cực kỳ nguy hiểm. Đây tôi bảo rồi, chớm không điều cái là cực kỳ nguy hiểm luôn. Sảnh ra một cái là mất đi cho mình một lượng kỵ rất lớn luôn, mất 6 con kỵ đến từ vị trí thủ LuMT. Trong khi đó bên giáo đối phương là giáo rách. Một tình huống mà chỉ cần sơ sẩy, anh em đừng nghĩ là thằng bảo đừng nghĩ là Papi Po nó bị điên nhá. Đừng nghĩ là Papi Po bị điên khi đánh toàn chân giáo nhá, chỉ cần một tình huống sơ sẩy thôi là chết ngay đấy.
điều quân không tốt. Papo đánh ở nhiều mặt trận, chỉ cần một mặt trận chúng ta điều quân chi phối kỵ không tốt thôi, để kỵ nó lao vào giáo, nó chọc cho bóng 3 nhát chết hết sạch kỵ. Và lúc đó là Solomon cho thì chết hám hồn ngay. Chưa kể đến Po cũng kẹp thêm cho mình những con kỵ nặng để có thể bắt được cung Yumi à. Nhưng mà lượng giáo đông đến mức gọi là cung không dám điều. Bây giờ thì quân của Papo đang có cho mình là gì? 55 giáo, còn ở phía bên kia thì LUMT cũng đã có được cho mình 56 đơn vị cung rồi. Và đang gộp vào 2 cánh quân vào làm một. Đang có ý đồ gộp 2 cánh quân vào làm một và tổ chức phản công thẳng vào nhà đối phương đến từ vị trí của game thủ LUMT. Bố mày nhịn mày hơi lâu ấy, lên. Nhưng các bạn thấy là Po không cho phép LUMT làm được điều đấy. Và các bạn thấy là thế gọng kìm của game thủ Papo. Đây là thế gọng kìm để anh ta ngăn cản những tình huống mà LUMT muốn quyết đoán. Và chúng ta hãy cùng chờ xem tráng sĩ qua sông liệu rằng có quay về không. Đây là King Kha và một lửa về anh em, một lửa đi một lửa về. Tôi quyết định là mang cung về và đi kỵ vậy. Đúng là tình huống mà Vây Ngụy cũng chưa đủ hay đến vị trí của game thủ Papo nhé, đủ hay đấy. Anh ta không cho đối phương có cơ hội để tổ chức phản công với cái chất quân, đó là gì? Là kỵ kẹp cung, nó sẽ counter tốt hơn với combo là giáo kẹp kỵ. Và đây là một tình huống mà tiếp tục là lại đi đuổi giáo thôi, đuổi. Lại là trò chơi đuổi bắt anh mà. Lại là một trò chơi đuổi bắt, lấy cung Yumi đi đuổi lính giáo nào. Còn thằng kỵ này liệu rằng có mò là cái gì cơ? Đây, đôi giày. Dân đâu? Đây. Một tình huống mà chặn đường di chuyển đến từ vị trí của game thủ LUMT. Các bạn thấy top nó phải là như vậy. Nếu như các bạn lao từ bên ngoài vào cánh rừng thì chắc chắn rằng cái lượng dân mà các bạn lấy được ít hơn. Nhưng các bạn lao từ nhà chính ra cánh rừng thì câu chuyện đó là dân là gì? Chạy cũng chết mà không chạy cũng chết. LUMT có một tình huống bắt dân là đủ hay nha mọi người nha. Những cái tình huống này thì các bạn nên học. Làm vì nó không khó. Nó khá là dễ thôi. Nó đơn giản chỉ là đánh từ cái hướng mà đối phương định rút lui thôi. Nó cực kỳ hay ở trong những tình huống đi bắt dân này nha. 60 dân đó là những gì mà LUMT đang có. Và anh ta thịt được 19 con dân đến từ vị trí của game thủ Papo. Trong khi đó thì Po đang có cho mình lượng quân là 82, hai bên đều là lượng quân đang tương đương với nhau. 81. Lượng quân đang tương đương với nhau, một trận đấu mà pressing ở quá nhiều mặt trận. Bây giờ thì LUMT đang đứng một lượng quân khá to tại nhà của mình và tách kỵ của mình đi quản map và đang quản rất tốt những gì mà Papo đang giải ra trên bản đồ này. Hai bên đang đưa về một thế trận quản map. Lu đang có cho mình một lượng cung siêu lớn. Một lượng cung siêu lớn mà chỉ cần bắt được lính giáo thôi, và chỉ cần tóm được thôi là chết. Vào tầm bắn thôi là chết. Po đang có một tân kỵ xô vào nhà, nhưng đây là nhà chính của Nhật Bản. Nên là cần phải có những tình huống mà lăn lót khi lao vào nhà chính của Nhật Bản để bắt dân. Đây rồi. Các bạn thấy sức mạnh của toàn chân giáo chưa? Những con kỵ đến căn bản nó có lừa tên này không? Thế mọi người chỉ cần vào tầm bắn thôi, đưa cung vào tầm bắn thôi. Ví dụ như là đứng ở tầm này chẳng hạn, với giáo chẳng hạn thì nó đuổi cho thì cung Yumi nó đuổi cho từ đây về đến nhà luôn anh em ạ. Đuổi từ Hải Phòng xuống tận Cà Mau luôn. Quan trọng nhất là phải vào được tầm bắn. Chứ nó không vào tầm bắn thì hơi khó. Vào tầm bắn nào. 3 mét nữa. Tên này khả năng cao vào tầm bắn này. Tên này mà Papipo giật giáo của mình bắn là chém kỵ nha, là sốc đam này. Chạy thẳng thì thoát tên giáo này. Chạy thẳng về nhà thoát. Lưu ý là đây cung Nhật Bản đấy nhá. Chứ còn giật giáo lại chọc kỵ là chết. Chỉ cần cung Yumi nó vào tầm bắn thôi là giáo coi như chết. Tốc độ di chuyển của cung Yumi nó là nhanh hơn. Nên là càng chạy thì càng chết. Và đang cố gắng phân tán sự tập trung đến từ vị trí của game thủ Papipo. Cố gắng phân tán ra, nhưng mà đây sẽ là một tình huống mà tôi nghĩ rằng đẩy tất tay đến vị trí của thủ LUMT. Khi cánh quân này và kiểu gì là cũng sẽ áp sát vào nhà chính rồi. Nó quá đông. Còn cánh quân ở nhà ở thời điểm hiện tại tôi nghĩ là cũng dần chuẩn bị kéo quân lên dần là vừa. Đấy rồi. Kéo quân lên dần đi là vừa rồi. Các bạn thấy chưa? Khi cung Nhật Bản nó áp sát rồi thì xác định là vừa chạy vừa chết. May là khoảng cách nó vẫn đủ xa nhá. Đủ tỉnh táo đến từ vị trí của game thủ Papipo đấy. Thêm một tên quả hồi mã thương, quả hội giáo đứng lại để bắt kỵ thôi thì xác định là cái khoảng cách giữa cung Yumi và lính giáo nó quá gần đây. Như tầm này chẳng hạn. Như tầm này thì chết chắc luôn. Cánh quân đến từ vị trí của game thủ Papipo luôn, chết chắc đấy anh em ạ. Bây giờ thì nó có rỉa giáo rồi, cái lượng cung nó còn quá đông. Đủ kỵ để đây để có thể tanh cơ mà. Tân quân này sao? Đâu. Vâng, bắt được dân không bắt được dân tên này. Rỉa. Chết chắc. Cung Yumi thì xác định là nó chạy thoát được cả kỵ cơ mà. Nó rỉa là quá tốt. Đây là cánh quân hỗ trợ đến từ vị trí của game thủ LUMT, nhưng lao vào nhà bắt dân hay là đi cứu cánh quân này đây.
Nếu như mà đi cứu cánh quân này tạo tình thế gọng kìm bắt sạch cái sẽ đống này, thực ra tôi nghĩ là không cần phải cứu. Đống này tự xử lý được. Nó hơi mất tay một tí thôi. Nó hơi mất tay điều một tí thôi nhưng tự xử lý được. Trong khi đó cánh quân này nào vào trong nhà để mổ dân thôi. Mổ lao. Vâng, đóng cho mình một cái lũy để cầu sinh đến từ vị trí của game thủ Passport ở trong tại nhà chính của mình. Còn tiếp tục là câu cuộc vâng thả diều. Tiếp tục là những tình huống mà hit and run đến từ vị trí của game thủ luôn thì vâng hơi mất tay tí anh em ạ. Cái combo đó là kỵ kết hợp với lính giáo nó không phải điều. Nó có thể nó vã thẳng thôi, cứ a mặt đất thôi. Còn cái combo mà cung và kỵ này thì phải điều, nó hơi mất tay tí. Điều mỏi. Nhưng mà lấy được nhiều đấy, lấy được khá nhiều. Và đây là cái lượng quân lớn và cái lượng quân mang tính chất là chủ lực của game thủ Passport rồi. Quân chủ lực ra khỏi nhà tất nhiên và tầm này thì không còn ai bảo vệ cố hương của game thủ Passport rồi. Cứ thế sồ vào màn gà thôi, có một cái lũy rồi. Lượng quân của UMT đang có cho mình là 76. Và hơi vất vả để có thể luốt chừng được cái đại quân của game thủ Passport. Hơi vất vả một tí. Kéo quân của mình ra bên ngoài khi đối phương đã có được cho mình một cái lũy an toàn đến từ vị trí của game thủ UMT. Và quay về bắt gọn cái đống này. Cái đống này tôi thề các bạn chả có đường chạy đâu. Chả có đường nào để mà chạy cả. Chạy đi đâu bây giờ? Bắt đống này là thắng bó rồi. Vẫn còn rất nhiều tài nguyên ăn hoang đến từ vị trí của thủ UMT để có thể bú. Vẫn còn hươu, vẫn còn quả. Tài nguyên ăn hoang ở cái map đấu này lên 4 xong cũng không phải lo thiếu đồ. Trong khi đó thì giờ Po đang tập trung vào việc đó đập đá. Po đang đập đá rất nhiệt tình. Tờ này thôi chạy thẳng đi. Bây giờ thì lấy kỵ câu. Vâng, lấy kỵ làm cần câu để cho cung Tumi có thể lao vào nào. Mà tôi nghĩ là tầm này chắc không phải cần câu rồi, lấy kỵ làm tường chặn luôn đường lui đến từ vị trí của game thủ Passport. Cái lợi thế của cung Tumi ở trong những tình huống mà nó đè, vâng, ở trong những tình huống mà nó đè về số lượng cực kỳ đáng sợ. Nó đuổi rát quá anh em. Thế con cung Tumi ở trong nó phèn phèn thôi nhưng mà khi nó vào thế của nó đuổi thì thôi rát đừng hỏi. Gì đây? 65 dân đó là Lu, 64 dân đó là Passport. Vâng, vẫn đang cân tài cân sức với cái lượng kinh tế nhưng mà còn lại cho mình 2 que hương, mình những cái lũy để bảo vệ tài nguyên đến vị trí nguyên thủ Passport. Thời điểm hiện tại tầm này là mệt rồi, không muốn đánh nhau rồi. Cái lượng quân của Po ở thời điểm hiện tại cũng không còn đủ sức để cấu gì không còn đủ sức để có thể tạo ra những tình huống gây áp lực vào nhà của UMT để buộc UMT đứng tại nhà cơ. Còn Nu tầm này thì với cái lượng quân của mình không biết là liệu rằng có cần phải ram hay không. Tôi nghĩ là với cần này con kỵ chắc chả cần phải ram đâu. Cung cầm cờ có, kỵ cầm cờ có, Catala. Lượng thực của UMT là 800 bằng 800 thực, 800 gỗ và 800 vàng. Công nghệ xây ra nó đã trên lưng cấp rồi. Đánh chắc thế thì Nu về đánh khá chắc nhỉ. Ở tình huống này như tôi nghĩ là cũng chả cần phải để ram đâu, nhưng mà thôi Nu lên ram rồi. Bây giờ đập tốt từng công trình một thôi. Vâng, có ram. Hay thật. Phải nói rằng cái kèo đấu giữa UMT và game thủ Passport là đúng là kèo cân tài cân sức luôn. Vâng, tỷ số là 1-0 được mở ra dành cho game thủ UMT trong một trận đấu mà cầm Nhật Bản xuất sắc của mình đối đầu với cả một cái lối chơi chu uy điên rồ hóa dại đến từ vị trí của game thủ Passport. Vâng, nếu như không phải là một game thủ hệ nhiều tay, không phải là một game thủ hệ điều quân hay thì chắc chắn đây sẽ là một trận đấu mà Passport sẽ có được cho mình một cái chiến thắng tuyệt đối. Vâng, đúng là tuyệt đối điện ảnh luôn. Vì cái kiểu điều quân của game thủ Passport này nó khiến cho các game thủ phải phân tán tư tưởng, phân tán sự tập trung của mình ra làm quá nhiều thứ. Giả sử vào tay của Demu Slim thì Demu Slim chết chắc. 90% Demu Slim không thể chống lại được cái bài này mọi người nhé. Đánh nhau ở 3 mặt trận thì điều thì đéo được với cái combo đó gì. Nếu như các bạn điều vâng, nếu như các bạn điều 3 mặt trận với combo đó kỵ và cung thì các bạn phải có cho mình 6 đạo. 6 đạo luôn. Ví dụ ở mặt trận 1 là phải đạo 1 là cung, đạo 2 là kỵ và một bắn 2 chạy. Ở mặt trận thứ hai là cũng phải đạo 1 là cung, đạo 2 là kỵ, đâu đạo 3 là cung, đạo 4 là kỵ, cũng phải 3 bắn 4 chạy. Mặt trận thứ ba cũng tương tự như vậy. Không thể điều được. Không thể điều được với cái combo đó là kỵ với cung ở 3 mặt trận được. Trong khi cái combo giáo kẹp kỵ nó chả phải điều cái mà mẹ gì cả. Nó cứ thế mà chỉ A xuống mặt đất thôi. Combo đánh giáo, combo giáo kẹp kỵ là combo mà cảm giác dễ điều. Ông nào lười thì chơi combo đấy là ngon. Không phải Lu, đúng là thằng khác là quá khó thở luôn anh em ạ. Tỷ số là 1-0 dành cho UMT và chúng ta cùng đến với trận đấu thứ 2.
Cặp này trận mấy rồi anh? Mấy trận đầu tiên em ạ. Bây giờ mới đến trận thứ 2. Vừa nãy đánh cái map gì nhỉ? Có mỗi trận à? Bịp thật. Trận đấu giữa game thủ Papibo và Luem thì nó còn lưu lại đúng một trận. Bịp thật. Không có trận thứ 2 để xem. Còn mẹ nó bị những trận mới đè vào, bây giờ không có trận đấy để trận thứ 2 để xem nữa, không có game 2. Xem được mỗi game 1. Anh mèo mấy giờ đánh nhỉ? Anh mèo tầm này ngủ được 2 giấc rồi. Nếu như mà nói được ngày xưa tầm này xanh cỏ rồi. Dỗ được 3 mùa rồi. Nó lấy Clearman nhé. Ok, cảm ơn Đoàn Linh rất nhiều. Thank you Đoàn Linh nha. 100k như mọi khi ở ok. Đoàn Linh là hàng uy tín rồi. Hơi tiếc là không có full trận đấu của LUMT và Papibo. Xem được đúng một game. Bịp thật. Trận đấu này còn lại không có. Chuyển sang kèo giữa LUMT và Aloten nhỉ. Mò hết cả mắt ra. Không thấy đâu luôn. Lên kênh EGC coi anh à? Thôi, không có trận này, có trận khác nó gì. Có trên bên EGC thì nó lại có âm thanh. Anh em muốn mua cây ủng hộ cho Clement thì mọi người có thể vào shop TikTok hoặc là shop trên Shopee của Clement trên Shopee nha mọi người nhé. Đây Clement gắn cái đường link ở đây trên phần mô tả video này. Có ghim cái đường link ở đây. Trong phần tin nhắn cho mọi người nha. Có cả link Shopee và có cả link TikTok nha. Đấy, sản phẩm cây này. Cây Clement đang có rất nhiều cây ở trên bản. Anh em nào muốn xem cụ thể thì mọi người có thể vào trong cái đường link để có thể xem được nhiều cây hơn, mà với cái giá tiền rất là hợp lý. Giá rẻ như cho luôn anh em ạ. Map gì đây? Ba Lan. Map đấu là Ba Lan, tỷ số hiện tại đang là 0 đều trong một kèo đấu BO5. Và chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa LUMT và Aloten. Đây là Lu, cầm cho mình đó là con Pháp. 2 dân được đưa ra khu vực bãi vàng từ rất nhanh. Có 6 con dân đầu tiên thì 2 dân đưa ra vàng. Vâng, 3 dân khai thác cừu và 1 con dân thiết kế cho mình một cái nhà xây lương. Sẽ là một công nghệ rất được nâng cấp rất sớm. Xe để tay được nâng cấp siêu sớm đến vị trí cầu thủ LUMT không nói nhiều. Còn ở phía bên này con Marian trong tay của game thủ Aloten. Vâng, tất nhiên sẽ là tình huống mà 5 dân đầu tiên chặt gỗ và 1 con dân thiết kế cho mình đó là cái hầm mỏ, sau đó là những cái nhà dân xung quanh. Chúng ta hãy cùng chờ xem trong trận đấu này thì Aloten sẽ có được cho mình đó là 4 cái nhà dân xung quanh hầm mỏ hay sẽ là 6 cái nhà dân như thường lệ đây. Anh có bán cây xà cân không? Em mua về để trên bàn. Đùa, anh em mua được ủng hộ thì mua được ủng hộ thôi, đừng trêu. Xà cân bây giờ cần mấy cả xà kèo gì bịt thật. Rồi mai ngày kia lên phường uống nước cá với nhau. Hoặc là anh em có thể đăng ký làm hội viên kênh của Clement cũng được. 30.000 một tháng. Chữ xanh lẹt. Đấy. Niềm tin rất lớn nếu khi trên kênh nó có một số lượng hội viên lớn. 6 nhà dân xung quanh hầm mỏ đến từ vị trí của Aloten. Được. Trên đường trở về nhà thì bổ luôn thêm cho mình đó là 10 vàng. Làm luôn cho mình đó là 10 vàng.
Ở phía bên này thì Luemti đang có 3 dân khai thác vàng. Chúng ta cùng kiểm soát qua cái lượng cừu của Alten thì hiện tại nha. Alten bao nhiêu cừu? Ten đang có cho mình là 19 con cừu, còn Nu thì sao? Nu có mình 11 được. Ten đang giàu. Ten đang có được cho mình là 19 cừu rồi. Vâng, xếp dân ăn yêu là khá là mượt mà. Mấy ông thần 3D này thì những cái tình huống mà xếp cừu thì nó thôi, nó là 10 điểm, không có nhưng anh em ạ. Xe để tay đã được gấp gần xong rồi, đã có được cho mình công nghệ xe để tay từ rất sớm đến từ vị trí của Luemti. Tập trung vào việc đó là khai thác đường. Lên đời với bao nhiêu dân xây nhà lên đời đây. Một trận đấu mà anh ta đã nâng cấp cho mình công nghệ xe để tay từ thời điểm sớm thì cái tốc độ lên đời nó sẽ bị chậm đi, nó sẽ bị chậm lại, và chúng ta cùng chờ xem 4 dân xây nhà lên đời hay sẽ là con dân thứ 5 đây. Ở phía bên này thì chắc chắn sẽ là tình huống 5 dân xây nhà lên đời đến từ vị trí của game thủ Alten với một công trình đó là mỏ đá Mansan rồi. Vâng, lượng cừu mà anh ta lấy gấp 3 lần so với cả Luemti. 3 lần luôn. Cuộc đối đầu giữa Luemti và Pipeball thì tôi đánh giá là một cuộc đối đầu cũng cân thôi, khi cả hai đều có được cho mình những cái phong độ khá là ổn ở thời điểm gần đây, đặc biệt là Alten. Vâng, Alten bây giờ đang bắn phá vào đó là top 4 cực kỳ mạnh mọi người ạ. Bây giờ có lẽ là người tiệm cận cái nhóm top 5 nhất là phải nói là Alten ở thời điểm hiện tại. Trường đào tạo kỵ binh với 4 con dân xây. Điều đó thì cũng xứng đáng thôi, khi ở trong thời điểm hiện tại Alten là một trong những game thủ mà cày ải chăm chỉ nhất. Rất chăm chỉ cày ải, kèo nào cũng chơi, giải nào cũng bú. Và trong cái quá trình mà cảm giác không còn bay bổng nữa đến từ vị trí của Pipeball và Wham, anh em nhà Pipeball và Wham ở thời điểm hiện tại thì cảm giác là không còn độ bay nữa nhá. Thì Ten và Bi đang nổi lên như một hiện tượng. Vâng, Ten và Bi đang nổi lên như một hiện tượng luôn. Bi thì bây giờ có lẽ rằng top 4 chặt rồi anh em ạ. Bi bây giờ có lẽ nằm ở trong tứ trụ rồi. Vâng, Marin, Bi, Bitty và nhân vật thứ tư. Nhưng mà thứ tư thì theo các bạn là ai ở thời điểm hiện tại nó sẽ là hợp lý. Chỉnh lại tỷ số anh ơi à. Tỷ số hiện tại đang là không đều, chỉnh gì em. Vị trí thứ tư theo mọi người ai sẽ là người xứng đáng nhất cho cái vị trí thứ tư đây? Ai sẽ là người xứng đáng nhất khi Bi ở thời điểm hiện tại? Tôi nghĩ rằng cái việc mà anh ta làm ở trong nhóm tứ trụ đó là điều chắc chắn rồi. Ngày xưa thì nó không bao giờ phải cãi nhau ở cái vị trí số 4. Đó là gì? Đó là Bitty, đó là Marin, đó là Bi và Lucifron. Ngày xưa thì không bao giờ phải bàn cãi gì về 4 cái vị trí đấy cả. Nhưng bây giờ thì nó lại câu chuyện khác. Lucifron chưa lấy lại được cái phong độ cao nhất của mình. Vô Trịch thì cũng hơi mông lung ở trong những cái giải đấu lớn. Còn Luemti và Alten phong độ thì đã có, nhưng mà thực tế là họ lại chưa có được cho mình những cái gọi là cái giải thưởng xứng đáng với cả cái phong độ của mình. Toàn out khỏi top 4 thôi thì làm sao mà có thể vào được. Anh em nhà Wham và Pipeball thì đúng là đã có được cho mình những cái chiến tích ở nhóm top 4 rồi, nhưng mà ở cái thực lực thời điểm hiện tại thì lại hay thua quá. Hay thua những game thủ như kiểu Alten và Luemti quá, nên là nếu đặt vào trong nhóm top 4 thì cảm giác nó hơi là khiên cưỡng. Một lớp hàng rào được đóng ra đến từ vị trí của game thủ Alten để có thể ngăn cản tình huống kỵ pháp sổ vào khu vực cánh rừng. Cũng khá là cẩn thận và khá là hợp lý thôi. Scout, vâng, một con kỵ và bắt đầu mua Scout đến từ vị trí của Luemti, chỉ ra đúng một kỵ thôi. Nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp. Cầm một con kỵ đi quấy rối đối phương, nhưng ở phía bên kia Ten cũng đã có được cho mình con lính giáo thứ 3 rồi. 3 giáo đến từ vị trí của Ten và anh ta đẩy thẳng ra khu vực vàng của đối phương. Anh ta biết chắc một điều rằng con pháp trong tay của game thủ Luemti sẽ là một con pháp đi gấp hươu và sẽ không bao giờ có cung một thời điểm quá sớm, nên anh ta chủ động đẩy, vâng, chủ động đẩy giáo lên bãi vàng luôn này. Ở nhà của mình một nhà lính thôi. Ten, một chuồng ngựa, xin cho mình những con scout chiến binh, sau đó sẽ là một cái nhà xây lương. À đây có nhà xây lương rồi, sẽ nâng cấp cho mình công nghệ lính do thám chuyên nghiệp sớm thôi, và tiếp tục đưa về một tính chất đó là tranh cướp hươu. Và hươu bây giờ cuộc chiến đó là cướp hươu, bây giờ nó là một cuộc chiến mà cảm giác như nó là một cuộc chiến 100% rồi anh em ạ. Vâng, trường bắn đã được dựng ra đến từ vị trí của game thủ luôn thì cũng phải dựng ngay. Trời ơi, một pha lém nào vâng chóng mặt đến từ vị trí của game thủ Alten. Chia đã con scout đến từ vị trí của thủ Barbie. Được, rất được luôn. Sao lại có 25 điểm phá hủy đến từ vị trí của game thủ Luemti này? Giết con gì mà được 25 mà mọi người nhỉ? Luemti giết cái gì được 25? Chả có con gì có chi phí là 25 cả. Sao lại có 25 điểm phá hủy ở đây? Phá được chắc lấy được một cái nhà dân. Chắc đốt được cái nhà dân ở đâu đấy. Chắc đốt được cái móng nhà dân.
7 giáo. Sofa đó là lựa chọn đến từ vị trí của game thủ Aloten, hơi sang anh em ạ. Sofa ở thời điểm phút thứ 6 là hơi sang cho con Malian nhá. Sang quá. Scout bớt lại một con để có thể quan sát tình huống. Nhìn thấy lượng vàng của Lu vẫn đang khai thác đều. Vâng, loanh quanh đang bắt đầu đưa cung ra này. Công nghệ linh năng kinh nghiệm đã được nâng cấp xong. Tảng Scout của mình ra nhiều góc, nhà giàu không để nhiều trứng ở một rổ. Scout phải đưa ra ở khắp các mọi mặt trận bằng để may có thể có một vài con Scout an toàn mang hưu về nhà để có thể ép quân đến vị trí của game thủ Luanti là hợp lý rồi. Trong khi đó thì Sofa đối đầu với cả kỵ pháp ở khu vực giữa bản đồ. Giáo của game thủ Aloten vẫn đang đi một cách miệt mài. Tôi nghĩ rằng cái việc mà Aloten đi giáo một cách gọi là đi quản Scout thì rất dễ đến tình trạng là bị cung của đối phương tóm được nhé. Tôi nghĩ tình huống này không phải tình huống quá khôn ngoan đâu. Vâng, tôi nghĩ là thay vì cái việc mà anh ta đẩy giáo lên quá cao thì anh ta cũng làm một bài đấu mà ra Scout, sau đó là lên cấp trình công nghệ lính cho giáp chuyên nghiệp đi gấp hưu, nó sẽ hợp lý hơn. Cái tình huống này, ví dụ như tình huống này chẳng hạn, đây sẽ là một tình huống mà cung của game thủ Luem thì chắc chắn là sẽ truy sát rồi. Trong khi đó lượng kỵ trong tay của Aloten bao nhiêu? 3 con kỵ, liệu rằng có cover được cho cung hay cho giáo hay không? Vì sofa của con Malian này nó cũng khá là còi. Sofa của Malian nó khá còi anh em ạ. Scout của Lu đang còn cho mình 2 con bị bổ chết được khá nhiều đấy nhá. Kỵ trong tay của Lu đang có cho mình 3 con đối đầu với cả 3 con sofa. Cung 7 con đối đầu với 11 lính giáo. Vâng, đẩy lên cao thích nhỉ. Phải nói cho trận đấu đây Aloten khá là hiếu chiến. Vâng, đẩy lên cao như vậy thắng combat là rất khó nhá. Đây là cái nhà ngay gần nhà chính từ vị trí của game thủ Aloten, trong khi đó combo của người ta là combo tầm xa, còn combo của mình là combo cận chiến. Khi mình thua quân thì mình mất sạch tất cả những gì mình còn lại cơ. Đấy chính là điểm khác biệt giữa combo tầm xa và combo cận chiến. Cái bọn cận chiến mà chớm thua quân cái là mất tất cả những gì còn sót lại luôn ấy. Rất là nguy hiểm đến vị trí game thủ Aloten. Vâng, hơi hiếu chiến. Chắc là trước khi đánh lại làm vài chai vodka rồi. Sofa đời 2 là bút à? Bút thêm cái gì ấy? Anh tôi xem nào. 160 máu. Đam 17. Không biết là được bút cái gì nhỉ? Máu thì có vẻ như vẫn giữ nguyên thì phải 160 máu. Hay là bút cái giá thành mua. Sofa bút được bút cái gì nhỉ? 120 vàng. 120 từ 60 vàng. Tăng đam với giáp á. Giáp của nó là 2 lên gì nữa. Hình như là nếu như tăng đam tôi hình như tăng đam thì phải đam từ 16 lên 17. Chứ giáp vẫn là 2 lên gì nữa. Có tăng giáp đâu. Giáp cũng tên vẫn là 2 đây. Sofa đang có cho mình đó là 5 con, lính giáo 10 con đến từ vị trí của game thủ Aloten. Nu là có được cho mình cái trò canh để bảo vệ khu vực cái vàng rồi. Hầm mỏ thứ 2 đã có đến từ vị trí game thủ Aloten là nằm ở cái sau nhà của mình, khá là ổn với một cái bãi vàng nằm ở sau nhà này. Sau nhà là có cho mình bãi quả nữa. Vâng, đứng bố trí phòng ngự khá là chắc chày đến từ vị trí game thủ Luanti này rồi. Tôi vẫn thích con Malian với cái combo là lính giáo kết hợp với cả lém lao, cầm một vài con sofa của mình đi quản map, sau đó là giáo kết hợp với lém lao đứng ở nhà lùi bò và lên 3. Vâng, phong thái của Malian nó phải như vậy, nó mới đẳng cấp của đại gia. Một chuồng bò rồi, 3 con bò được luôn. Nhìn nó hơi phèn tí anh em nhỉ. Vâng, đây chuồng bò thứ 2. Chuồng bò thứ 2. Con Malian bây giờ đã không nuôi bò quá sớm như ở thời điểm trước đó. Vâng, nó sẽ chủ động ra quân sớm hơn. Trong một vài trận đấu mà chúng ta được chứng kiến thì con Malian thường nó chơi combo giáo kết hợp với cả kỵ khá là sớm. Sau đó là đi gấp hươu và nuôi bò sau. Chứ không phải như ngày trước đó là lên lời xong là một cái nhà lính, sau đó là tròi canh bảo vệ cái vàng, sau đó là ở nhà nuôi bò. Nuôi bò được khoảng tầm 3 chuồng 9 con, sau đó bắt đầu mới ra quân. Và Lu cả giáo cả lém lao, một con kỵ đặt xuống luôn này. Bọn giáo của Malian tích đủ đồng đàm phóng ra một phát kỵ đỏ máu phát chết luôn. Luanti đang có cho mình 41 con dân, 41 dân. Scout đang có cho mình bao nhiêu con? 4 con. Tiếp tục còn mua thêm Scout để đi gấp hươu về nhà. Trong khi đó lượng quân của Lu đang có cho mình 27, trị giá quân đội là 2009. Trong khi đó ở phía bên kia Aloten cũng tương tự và cũng không hề kém nhá, kém không nhiều. Quân của Aloten liên tục đẩy lên rất cao, duy trì cái trạng thái pressing liên tục đến từ vị trí của thủ Aloten. Chắc chắn là trước khi đánh làm 201k rồi, gấu như thế này cơ mà. Sờ cái là put, lại một phóng, sơi làm lửa cây, lại làm lửa cây máu.
Về thôi. À đứng đây canh à, không cho đối phương ra lấy, không cho đối phương ra gắp trộm hươu à. Ở nhà bò được có được cho mình, à đây nó có hiển thị này. Mất công quay bị nhảm thì chuyện ốm người. 6 con bò rồi, 6 con bò. Ở phía bên này Lu làm gì đây? Trường bắn tăng không tăng trường bắn. 3 loại nhà quân, cung giáo kỵ, tăng dư lân vàng. Có vẻ như lượng hươu gấp về cũng ổn. Nam bạn đang tính những phương án lên 3 đến từ vị trí của game thủ Lu MT nhá. Đang tính những phương án nhảy 3 trộm đấy. Cố gắng gấp thêm vài con hươu nữa nào. Vào muộn không cần hỏi cũng biết mèo thắng. Hỏi tỷ số bao nhiêu thôi à? Tỷ số là mèo thắng với tỷ số là 0-3. Trời ơi. Nâng cấp cho mình công nghệ tinh thần hiệp sĩ, thêm cho mình đó là cái giáp chống tên đến từ vị trí của game thủ Lu MT. Vâng. Trong khi đó ở phía kia vâng 8 con bò và lên 3 đến từ vị trí của game thủ Aloten, bất ngờ thế nhỉ. 8 con bò và lên 3 luôn này. Bây giờ anh Tam bắt đầu nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Được. Vâng, nuôi 8 con bò và lên 3 thẳng. Được của nó đấy anh em ạ. Một tình huống lên 3 là khá bất ngờ. Một tuần kỵ khá to đến từ vị trí của Lu MT đang muốn dồn vào nhà của Aloten. Trong khi đó quân đội của Aloten đang đứng ở đâu? Đang đứng ở đây. Ten có cho mình một vài con sofa đi quấy rối. Trong khi đó Lu đang tìm cách móc vào khu vực cánh rừng. Nói chung là móc vào sau lưng game thủ Aloten thì đúng hơn. Có vẻ như đã bị phát hiện rồi. Có vẻ như tên kỵ đến từ vị trí của Lu MT đã bị phát hiện rồi. Sofa đang cố gắng câu giờ. Nhưng ở nhà của mình thì quân đến từ vị trí của game thủ Aloten cũng đang có là khá đông mà. Vâng, 2 cái nhà xây lương để có thể ra bò đến từ vị trí của game thủ Aloten. Vừa ăn sống vừa nuôi. Con nào mà kịp chui vào chuồng thì không chết. Còn không kịp chui vào chuồng là bố mày bổ luôn. Hít luôn. Rồi, Lu đã có cho mình là 800 thực và 600 vàng. Anh ta ăn hươu lên cái việc mà ép thực để lên đời cũng sẽ là khá nhanh thôi. Dân đâu hết rồi. Đi gắp hươu về mà dân đâu hết rồi. Đang bú quả, hươu ở nhà chắc vẫn còn nhiều chứ nhỉ. Đang cố gắng đi gắp. Vâng, lên 3 bằng phòng gánh tiết đến từ vị trí của game thủ Lu MT với 12 con dân xây. Còn ở phía bên này, bò mới có được cho mình, đó là con thứ 10 được nuôi. 10 con bò được nuôi. À không, đúng rồi. Đâu, mới nuôi được cho mình đó là gì? 8 con thôi anh em ạ. Nuôi 9 con thôi. Còn mấy con ở bên ngoài là bò sống. Lính giáo 15 con, lém lao 8 con. Đây là một tình huống đi kỵ đến từ vị trí của game thủ Lu MT, liệu rằng có quất được vài. Vẫn rất tinh ý. Ten vẫn rất tinh ý trong tình huống mà đi kỵ của game thủ Lu MT nha. Đây là thời điểm mà Pháp đi săn mồi cực kỳ nguy hiểm. Thời điểm mà nó đang tuần kỵ của anh ta và không có sát thương luôn. Tuần kỵ của game thủ Lu MT đi qua nhà của Aloten là không có sát thương. Đang cố gắng bổ vào những cái nhà dân. Tôi nghĩ là đây sẽ là một tình huống ngồi mã thương cực kỳ nguy hiểm nếu như mà Lu không kéo quân của mình về. Aloten không kéo quân của mình về và úp mặt trong tôi bỏ mẹ rồi. Một pha hồi mã thương mà chết điếng đến từ vị trí của thủ. Sao lại không về nhỉ? Này, cái mùi nguy hiểm như vậy mà không về. Thấy cái tuần kỵ đến từ vị trí của game thủ Lu MT nó vừa đi qua đây, nó lên tới con số đó là 10 mấy con. Vâng, lên tới 10 mấy con mà cái tên này không về. Về nhanh còn kịp. Không kịp mà chết bây giờ này. Cung ở trong nhà tràn ra kết hợp với cả 10 mấy con kỵ nó quay về nhà đúng tắt đúng một phát rồi nó ngất. Đây, cung đã nâng cấp được cho mình công nghệ để ba tới lời rồi. Về Ten ơi, về nhanh, về nhanh trước khi mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Ở phía bên này cũng đang bắt đầu phải đưa quân ra để có thể hộ tống quân đến từ vị trí của thủ Aloten. Nhanh. 2 hộp hộp là một thì đây. Sẽ là tình huống mà ai bắt ai đây. Đang đẩy quân tiếp viện lên đến từ vị trí của game thủ Aloten nhưng bị Lu bắt dọc đường. Quá nguy hiểm. Lượng quân của Lu đang có cho mình 43 đơn vị quân chất lượng thì là 5.500, trong khi đó thì Ten đang có cho mình đó là 3.700. Trước khi mở cho mình một trận đánh lớn thì Lu MT đang muốn cầm một tân kỵ pháp của mình để lấy dân của Aloten. Thì cầm cho mình tân kỵ pháp như vậy mà không đi loanh quanh, không lấy được vài con dân là vô lý. Chỉ cần một tình huống mà sồ và bất ngờ thôi là phải là 4-5 con dân là ít. Một con cũng được lùi. Kéo được toàn bộ quân của game thủ Aloten trở về nhà. Và sẽ có thêm thời gian để hồi đầy máu cho những con kỵ này phục vụ một trận đánh lớn. Phải đưa kỵ của mình đi Harat thêm một vài nhịp nữa để lấy thêm cho mình một vài cái lợi thế về mặt kinh tế. Malian trong tay của Aloten đang có được cho mình 11 con bằng 11 con bò.
Ra thêm cho mình 3-4 con scout đứng ở trong rừng làm gì đây? Định làm gì? Đi gấp hươu à? Bên này còn scout không? Scout vẫn còn 3 con này, hươu dưới này vẫn còn đầy này. Trận đấu này có vẻ LUMT gấp hươu chưa được, vâng, chưa được nhiều cho lắm anh em ạ. Vẫn thích hươu mà đổi rất là nhiều. Đấy, hươu đổi rất là nhiều luôn. Nhưng có vẻ như mà LUMT gấp hươu chưa được thật sự hiệu quả. Đang cố gắng đi kỵ để tìm kiếm cho mình những con mồi, nhưng ở phía bên này chỉ thấy chặt gỗ thôi, không thấy bú vàng ở đâu cả. Đây rồi, bắt đầu thiết kế cho mình một cái hầm mỏ mới đến từ vị trí của Aloten. Chả thấy bú vàng này cả, dân toàn chặt gỗ, 1 chuồng ngựa, 2 chuồng ngựa, 3 chuồng ngựa. Ông mà anh những scout chiến binh à? Không, sofa này, 4 cái chuồng ngựa, đóng cho mình 4 cái chuồng ngựa đến từ vị trí của Aloten. Trong khi đó dân không thấy ra đào vàng nhiều. Có khi nào anh scout chiến binh một tên điên rồ không? Có nâng cấp scout chiến binh không? Không phải là một tân giáo lẻ nhá. Lùi. Về chờ cung. Cộng 2 chưa? 7 đã là cộng 2 rồi. Lượng quân trong tay của Aloten ở thời điểm hiện tại đang có cho mình là 62 đơn vị quân, trong khi đó thì Lu cũng không hề kém cạnh với 57 đơn vị quân nha. Chỉ số quân, giá trị quân đội của hai bên là tương đương, nhưng mà cái combo nó kỵ kẹp cung nó sẽ dễ điều hơn một chút xíu so với combo đó là cung kẹp giáo kẹp với lém lao. Và chúng ta hãy cùng chờ xem tân giao tranh này, đôi bàn tay của ai sẽ là đôi bàn tay ma thuật đây. Một tân combat mà sẽ kết thúc trận đấu luôn. Thắng thì ăn cả, ngã thì về không. Và cái tình huống mà kỵ của game thủ LUMT đang tản ra, đang tản kỵ, trong khi đó thì nhất kích tất sát đến từ vị trí của game thủ Aloten rồi. Oánh đúng một trận thôi, không mang quân về kịp đến từ vị trí của game thủ LUMT là dở hơi đấy nhá. Vâng, đây là tình huống khá là nhạy cảm, đang bắt đầu đóng lũy đến từ vị trí của game thủ LUMT. Khi đóng lũy thế này thì chắc chắn sẽ là tình huống sồ vào của Aloten rồi. Vâng, được ăn cả, ngã thì ăn cứt đến từ vị trí của game thủ LUMT ở trong turn này rồi. Kỵ đang cố gắng trên đường quay trở về nhà, không dám đóng lũy, vâng, phải ngừng lại. Đây là một tình huống mà lượng quân đến từ cả hai cũng đang là tương đương, đang cố gắng kéo quân lên. Bằng cái combo giáo kết hợp với lém lao đến từ vị trí của game thủ Aloten vẫn đang cả khá khỏe. Khi kỵ không có ở nhà nhiều đến từ vị trí của game thủ LUMT, thôi bỏ mẹ rồi, không có nhiều kỵ ở nhà. Bằng liều đóng cho mình cái lũy thôi, được, đóng được rồi. Ú lô đâu đây, ú lô đóng được cái lũy này tươi đấy. Trong khi đó thì Aloten đang có được cho mình 64 con dân, Lu là 66 con dân. Lượng quân là tương đương ở của đến từ cả hai. Bò được nuôi cho mình 9 con bò. Và số lượng bò mà Aloten có khi toàn bỏ bò ăn sống anh em ạ, toàn mang bò ăn sống đến từ ông thần này thôi. Vâng, dân trong hàng chờ, 70 con dân trong hàng chờ. Định làm gì đây à Ten ơi? Ten đang có những tình huống mà mua dân trong hàng chờ nhiều quá khiến anh ta không viết được quân đều, không thể nhả bớt ra. Bò nuôi cho mình đó là gì? Là 9 con. Chuồng thứ 4 không thấy nuôi của con nào cả. Dân vàng thì không thấy đâu cả. Mẹ, chả ăn vàng đéo gì, có mấy cái hầm mỏ thôi, 2 cái tu viện luôn. Lại con nhà lính tính nhà quan rồi. Anh em xem đang bị lag mọi người. Mờ lỡ hình rồi à? Thì cái này là gì? Nó là do đường truyền thi thoảng nó bị drop anh em ạ. Đôi khi anh em phải chờ nó một tí, một lúc sau nó sẽ hồi lại. Lắc mật độ nhiều hơn trước à? Cày thật. Clear chưa đóng tiền mạng à? Quên mất chưa đóng tiền mạng. Báo lợ. Nâng cấp cho mình công nghệ gì đấy? Siêu áo khoác độn dành cho siêu lỏ à? Vâng, 14 con sofa chuyển sang anh siêu lỏ đến từ vị trí của game thủ LUMT. Khá rén nhờ. Cảm giác khá rén. Nu đang khá rén. Pháp lên siêu lỏ đối đầu với cả Malian, cảm giác thua kỵ sâu thế cơ à? Vẫn còn 10 kỵ cơ mà. Bên này bao nhiêu? 17 giáo, 14 sofa và 15 lém lao. Bò nuôi được cho mình là 9 con tiên sư mà bố thân mày. Không nuôi được thêm con bò, không nuôi được con bò thứ 10 đến từ vị trí của ông thần Lu ấy luôn. Trong cái đó vàng đâu phải là kiệt quệ đến mức không có vàng đâu. Quên rồi à? Mình cay thật đấy. 20 con bò mà nuôi đấu chính tiếp tục đập đá ở thời điểm hiện tại, 700 đá rồi, chuẩn bị đóng cho mình một cái lũy ở khu vực đường giữa chăng? Một tình huống mà quân đến từ vị trí của game thủ Aloten đang là khá đông và anh ta đang cố gắng tìm cách đánh
đang cố gắng tìm cách đó là gom quân, sau đó chiếm lãnh địa và giành chiến thắng à. Vừa pressing và vừa chiếm lãnh địa, hơi liều một tí. Cái này anh em xem, anh em tốt nhất là pause lại, sau đó là để delay đâu đó khoảng tầm 30 giây mọi người nhé. Mọi người để lại 30 giây thì chắc chắn là sẽ ổn đấy. Còn ở thời điểm hiện tại này, đường truyền mạng thì Clement chịu chết không làm gì được rồi. Không thể làm gì được. Số lượng quân đội trong tay của cái tủ LUMT ở thời điểm này là 57, trong khi đó đại quân của Aloten đang có cho mình là 70 đơn vị quân. Chỏi canh đã đóng cho mình 2 cái ở khu vực thánh địa rồi. Thánh tích anh người ta lấy được cho mình là 3 cái rồi, trong khi đó LUMT vâng đáp lễ bằng một cái lũy ở trước cửa nhà luôn. Nào mày giỏi mày vào đấy. Thêm một cái lũy nữa đóng để có thể ăn vàng đến từ vị trí của game thủ LUMT. Oanh rất chắc chắn, trong khi đó tên này tên đáp lễ luôn. Có cho mình đó là một cái nhà xe luôn. Theo các bạn lăng đá hay là xe ram đây? Tôi nghĩ là lăng đá đây anh em ạ, khả năng cao sẽ là lăng đá. Không cho đối phương ăn vàng luôn, đứng ở bên ngoài tỉa vào. Đứng ở bên ngoài tỉa vào và lăng đá đã được xin ra. Với tình huống mà quân cận chiến đến từ vị trí của game thủ Aloten đang có cho mình là khá nhiều thì cũng không cần thiết đến cái mức là phải phá lỗ, vâng, phá lỗ cái lũy thì mới có thể chặn mà được nhá. Chỉ cần có 2 hoặc 3 con lăng đá thôi, nó khiến cho cái lượng máu của cái lũy này là mất đi kha khá thôi, nó có thể ùa vào được. Vì quân cận chiến mà 40 giáo cộng với 20 sofa, đam phá nhà nó cực kỳ lớn. Một con lăng đá đầu tiên với lượng quân đang có cho mình 80. Lăng đá bây giờ nó chỉ tính là 2 slot thôi cũng là hợp lý. Lăng đá tính 3 slot thì cảm giác đắng quá. Bằng thêm cho mình một cái nhà xe nữa đến từ vị trí của game thủ Aloten và anh ta nâng cấp cho mình công nghệ cung thủ và chuyển ra cung thủ tầm độc. Cung thủ của Malian tầm độc, nhưng mà Ten ơi, mười mấy bò rồi và 14 con bò đã được nuôi đến vị trí của game thủ Aloten rồi. Bắt đầu giải bò quy mô lớn hơn rồi. Trong khi đó ở phía bên kia LUMT đang có mình cái gì đấy 71 đơn vị quân với siêu lỏ, với lém lao, với kỵ nhẹ, với cung thủ. Kỹ năng anh ta không có quá nhiều, thi thoảng lại làm một nháy, không cho ăn vàng luôn anh em ạ. Ăn được bãi vàng này đến từ vị trí của LUMT, ăn được bãi vàng này là khốn khổ khốn nạn luôn. Nào block body block, không cho đối phương nào vào ăn hai của bắn đá. Như đã nói thì tôi đã nói thì ở trong tình huống này thì không nhất thiết là phải phá lỗ cái lũy này. Bắn đỏ máu tôi đã lao vào được. 2 con lăng đá là có thể bắn đỏ máu rồi. Lượng đá trong tay của Lu vẫn đang nhiều đá lắm anh em ạ. Lu vẫn đang còn rất nhiều đá. Vẫn đang còn 500 đá đến từ vị trí thủ LUMT, thoải mái sửa vào đây một tình huống đi. Quân bất ngờ như sát thương tạo ra không phải là quá lớn. Một tình huống mà thọc vào lưng đối phương đến từ vị trí của game thủ LUMT. Nhưng mà ở nhà của mình thì cũng đã cài cắm cho mình khá nhiều lính giáo để bảo vệ bò đến từ vị trí của Aloten. Số lượng bò anh ta thời điểm này là 14 con, vàng đang rất dồi dào. Vâng, thực sự cái thằng này nó mua bò nó cứ rón ra rón rén, mẹ mua thừa tầm tí xem nào. Rón ra rón rén mấy nghìn vàng, nhìn ghét thật. Đi đâu đây? Ôi lăng đá, che nó lại. Vâng, cung điện đỏ kia đóng đâu đây? Vâng, đây là công trình gì? Đây là cái lũy mà game của Aloten. Cung điện đỏ đâu? Đóng đâu? Cung điện đỏ đóng đâu? Đóng đâu nhỉ? Tôi không nhìn thấy đâu nhỉ? Đóng nhà. Mắt tôi mờ hay sao anh em ạ? À đây, nó lại cạnh nhau anh em ạ. Hàng xóm láng giềng. Nào. Đây xem ai. Theo các bạn thì thằng nào đóng trước đây? Thằng nào đóng là thằng nào? Nào, nhanh go tên. Nhanh chạy. Nhưng mà tôi thề với các bạn, đóng xong là cái lũy này nó phá luôn cái cung điện đỏ nó phá luôn cái lũy này nhá. Nó bắn nổ lũy luôn đấy. Tên này là ngứt luôn đấy. Cái này là bắn lũy kinh lắm. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Đây là một tình huống mà Ten đang có cho mình 108 vị anh hùng. Nhưng mà đối phương một tình huống mà đối phương vừa nhảy 4 rồi. Chưa phá được cái lũy ở đây. Đang bận rộn đối phó với cung điện đỏ. Này, con lũy. Ôi ôi, giấy. Giấy luôn anh em ạ. Cung điện đỏ là bắn lũy giấy. Đây là một tình huống mà quân của Ten cũng đã bắt đầu tràn ra, số lượng là khá đông. Giáo lao lên làm tường để cho lém lao kết hợp với cả cung độc đứng bắn đằng sau, nhưng mà quân của LUMT lùi về cung điện đỏ. Cung điện đỏ là bắn kinh con nhà bà tởm. Nó khiến cho Ten phải lùi ra. Thời gian còn lại cho mình đó là 6 phút 45 giây nữa, 6 phút 45 giây nữa để có thể giành được chiến thắng. 2 con kỵ, một con lăng đá phải làm xuống rồi. Đang chuẩn bị có mình con lăng đá thứ 3, 3 lăng đá. Còn thứ tư cũng đang chuẩn bị, đang trên đường mua ra.
Vâng, lao lên được rồi, lao. Nhưng cái vấn đề là có thể ăn vàng ở đây được. Vâng, có thể ăn vàng ở đây được đến từ vị trí của Lumt. Rồi, ra đây bú bãi vàng này nào. Ra đây bú bãi vàng này, bãi vàng này là không bú được nữa rồi. Nào lên thôi, nâng cấp cho mình công nghệ đó là tòng quân để giảm giá. Cung thủ để 4 cũng đã được nâng cấp đến từ vị trí của Lumt. Bây giờ thì sao? Chuyển mục tiêu ra đâu? Chuyển mục tiêu ra cái lũy này. Vâng, vẫn chứng tỏ là Lumt bổ sung đóng lũy để đi cướp vàng khá là ổn đấy chứ. Một bên thì đóng cung điện đỏ, một bên thì đóng cái lũy ở đây. Nên là cái việc mà anh ta không thể đói vàng được. Rất khó để Lumt đói vàng. Ở nhà có ruộng không? Vâng, cũng có được khá ruộng. 101 con dân rồi. Quanh đã có 101 con dân rồi. 2 nhà chính. Một tình huống mà băng. Ấy rồi, cố gắng đi nào. Cố gắng giữ cho mình 3 con lăng đá này nào. Được, giữ 3 con lăng đá này. Ăn cái lũy này, không cho đối phương ăn vàng. Thời gian thánh địa còn bao nhiêu? Thời gian thánh địa còn 5 phút nữa anh em ạ. Cuộc chiến kéo dài 5 phút. Có đi đóng cho mình cái gì nữa không? Có đi đóng cho mình cái lũy hoặc là cái tròi canh hoặc cái gì ở khu vực này không? Lượng quân trong tay của game thủ Lumt đang có cho mình gì là 58 đơn vị quân nhưng mà toàn tầm xa thôi. Không có nhiều kỵ. Không có nhiều kỵ đến từ vị trí của Lu nha. Không có lính băng trụ, không quân mang giáp nặng. 3 lăng đá. 5 lăng đá. 5 lăng đá thì dọn luôn là cung điện đỏ rồi. Quay lại dọn cung điện đỏ đẹp này. Rồi, lũy này là vào tát cho một cái thổi phù cái là lổ ngay. Phù cái là lổ. Tự nó lổ luôn. Bay. Bây giờ được kéo lên. Đã kéo đi rồi. Tự nó lổ. Đây rồi, sofa đến từ vị trí game thủ Aloten vẫn đang bật chế độ săn dân là hiệu quả nha. Và đại quân của anh ta đang kéo lên cái cung điện đỏ đến từ vị trí của game thủ Lumt. Lumt đã nâng cấp được cho mình công nghệ đời 4 cho những đơn vị quân của mình, nhưng cái vấn đề bây giờ anh ta toàn quân tầm xa thôi. Vâng, cung siêu lỏ 26 và cung độc cung thủ là 23. Để có thể băng quân của mình lên cao đến từ vị trí của game thủ Lumt là khá khó khăn. Bên này có làm bắn đá đây. Một đồi bắn đá để giấu vào trong rừng đấy. Để cần giấu bắn đá vào trong rừng. 5 con lăng đá cơ mà. 5 con lăng đá đến từ vị trí của Aloten kìa mà. Cái cung điện đỏ này thì không được mấy thở. Lăng đá về tầm bắn vẫn là 16 luôn. Có giảm không? Vẫn là 16 ô. Với cái lượng tầm xa này băng lên để ăn được 5 con lăng đá là gần như điều không thể. Chưa kể với ê từ đừng lộ. Từ để có quân cover đã. Từ đã. Đối phương đang có ý đồ lao vào để vô hiệu hóa thánh địa đấy. Không vô hiệu hóa thánh địa được đâu. Đây rồi. Một con đại bác. Một con đại bác đối đầu với cả 3 con bắn đá. Cung điện đỏ lỗ chưa? Chắc chắn là lỗ rồi. Tác dụng của mấy con lăng đá sau khi xử lý cung điện đỏ coi như là hết. Pop 200 nhanh lên xử lý xong một đét bẹ và lăng đá đi ra quân mới. Lấy quân mới đánh nhau. Cố gắng lính giáo đứng cover cho 3 con bắn đá của mình là 100% win combat, không nói nhiều. Lao lên luôn, không cần phải nói nhiều đến từ vị trí của game thủ Aloten ở trong tình huống mà không thấy kinh nhẹ của đối phương ở đâu cả. Vâng, bắn đá, sofa, lính giáo, tất cả những gì mà còn lại đến từ vị trí của game thủ Aloten đang lao lên. Bốc của anh ta đang là 184 trên 200. Vâng, xử lý xong đó là cái cung điện đỏ rồi, xong rồi. Lumt vẫn đang cố gắng sửa thì mất nhiều gỗ hơn. Và đây một tình huống tràn vào đến từ vị trí của game thủ Aloten. Vâng, vỡ đê rồi anh em ạ. Tình huống này khả năng cao là vỡ đê rồi. Quân cận chiến bao nhiêu đây? 5 đối với kỳ nhẹ. 5 con kỳ nhẹ để lao vào ăn được 3 con đá là hơi khó. Vẫn đang là tình huống mà sử dụng khẩu đại bác của mình để bắn đá đến từ vị trí của game thủ Aloten. Giáo tràn lên, cung chỉ có thể lùi. Vâng, cung lùi thì chắc chắn là cái con bắn đá này con này phải làm giúp. Vẫn đang di chuyển bắn đá là cơ giới hơi khéo đến từ vị trí của game thủ Lumt nha, lùi. Đây lùi. Trời ơi dân. Vâng, khởi nghĩa lông dân đến từ vị trí của game thủ Lumt với những con dân lao ra đập bắn đá rồi. Lượng quân của cả hai, thời gian thánh địa còn 2 phút nha. Thời gian thánh địa còn 2 phút mười mấy giây thôi. Tổng pop của Lumt là bao nhiêu? Lumt là 128 trên 190, trong khi đó Aloten là 148 trên 200. Lùi. Không đánh được. Lùi. Lùi rồi, lừa. Cái lũy này chắc khả năng là chưa chín đâu anh em ạ. Chưa xây lại được đâu nhá. 4000 máu chứng tỏ chưa xây lại đâu. Lăng đá đâu rồi? Lỗ rồi. À đây, lăng đá đây à? Vác lăng đá ra đây à? Được. Trông cho đông thôi anh em ạ. Cái tác dụng của lăng đá là bây giờ gần như không còn nữa rồi. Không đánh lũy thì bây giờ tác dụng của lăng đá là còn tác dụng gì nữa. Không đi bắn lũy thì lăng đá bây giờ chả còn tác dụng gì. Bây giờ chỉ còn cho mình cho là 1 phút 35 giây thôi, chuẩn bị
toàn dân chuẩn bị ra đứng ở thánh địa rồi. Lượng dân đến từ vị trí của game thủ Aloten đang có cho mình là 85 đơn vị dân. Tổng pop là 157 trên 200. Chuẩn bị thôi, đối phương đang bắt đầu tràn ra khu vực thánh địa với lượng quân là 43 cộng 6. Vâng, vác dân lên Lu ơi. À Ten ơi, tao lại vác dân ra mà đứng thánh địa. Đây, dân đây rồi. Lao vào đập xe luôn. Vâng, hai con đại bác đến từ vị trí. Tôi bảo rồi, con lăng đá có tác dụng mẹ gì đâu. Con lăng đá có tác dụng gì đâu mà Lu cứ phải khốn khổ khốn nạn với hai con lăng đá này nhở. Chắc có tác dụng gì hai con lăng đá này luôn. Đam gây ra được bao nhiêu đâu. Phí một tuần kỵ nào vào, phí vào tầm mười mấy con kỵ này các bạn thấy này. Mười mấy con kỵ ăn hai con lăng đá này tác dụng gì? Không giải quyết được gì. Để bố con lăng đá có đấy. Vâng, đang tăng cường thêm cho mình những cái nhà lính đến từ vị trí của game thủ Aloten và thời gian chỉ còn cho mình là 44 giây. Chỉ còn 44 giây mà thôi. Cuộc đời vẫn nở hoa rồi anh em ạ. Một trận đấu mà cảm giác như Ten nó uống khoảng tầm 2 chai vodka rồi. Quánh pressing từ đầu đến cuối luôn. Cái lối tấn công đến từ vị trí của game thủ Aloten trong trận đấu này nó hơi hoang dại một tí. Hai khẩu đại bác. Thời gian còn lại là 22 giây. Dân đâu? Vâng, đây là dân đây. Người ta bác dẫn lên rồi kìa. Người ta bác dẫn lên rồi kìa. Ten ơi, người ta bác dẫn lên rồi kìa. Mình cũng có dân mà. Một mình nhà mày có dân à? Một mình nhà mày có dân à? Lên Ten ơi. Ten ơi. Đáng là Ten là một người đứng ở trước. Thời gian đang ngừng trôi anh em ơi. 19 giây đang ngừng trôi. 19 giây đang ngừng trôi. Vâng, 19 giây. Quân của dân đến từ vị trí của game thủ. Dân lùi ra đánh địa đi. Đánh nhau đi. Chiến đấu đi. Đập chết dân đến từ vị trí của Lu đi. Vâng, chết tôi rồi. Ai thắng ai thua đây? 19 giây. Vâng, 19 giây nó dài. Vâng, nó dài như là cái mai vậy. Một tình huống mà bốc dân ra hơi chậm đến từ vị trí của game thủ Aloten. Nhả nhựa chăng? Có nhả nhựa không? Vâng, 19 giây. Ai là người thắng đây? 19 giây, trời ơi, nó không chạy. Thời gian ngừng trôi rồi và lùi lại. Một khi đã lùi là chỉ có chết anh em à. Lùi là chết. Ten lùi là Ten chết. Ten lên thì Ten là thắng. Tôi bảo rồi. Và một trong những tình huống bây giờ phải quyết đoán. Bác hết dân ra thì còn khai thác vàng ở đây. Tôi thần kinh. Chắp tay tôi ngã lón 19 giây. Cút mẹ nó rồi Ten ạ. Ten say rồi. Ten say rồi. Vâng, Ten say lâu đến từ vị trí của Aloten. Say lâu rồi anh em ạ. Không được. 19 giây. Thiên thần kinh mất. Mẹ còn cái quãng thời gian nó còn khoảng tầm 30 giây chẳng hạn. Thì con đào tài nguyên làm cái mả bố gì. 80 mấy con dân ra thánh địa mà đứng chứ. Sao lại như thế? Nó thần kinh mất. Không hiểu kiểu gì. Phí thật sự. Một trận đấu mà vâng, tút được quần, nột được hết ra rồi, đè ra giường rồi. Chán nhức đầu. Có mỗi cái việc đó là thịt thôi mà không làm được. Vâng, quá chán đến từ vị trí của game thủ Aloten trong tình huống vừa rồi. Có mười mấy giây nữa thôi mà không, mà trong khi đó tài nguyên và lực vẫn có, dân vẫn đông, quân vẫn cứ xem vẫn đánh được. Vác 80 con dân ra. Đặc biệt là ở cái tình huống mà Aloten để cho game thủ LuMT đứng vào cái thánh địa trước. Thằng nào đứng vào trước là cái thời gian thánh địa nó sẽ theo thằng đấy. LuMT là người đứng vào thánh địa trước nên thời gian thánh địa nó sẽ ngừng lại. Còn nếu như trong trường hợp mà Aloten chạm vào thánh địa trước mà Lu là người vào sau thì thời gian nó vẫn cứ trôi như bình thường. Tỷ số là 1-0 dành cho Lu. Lu cũng hay. Lu trận đấu này cũng hay. Phải nói là Lu cũng rất lì đòn. Có nhiều tình huống mà phải cảm giác được rằng là Ten nó đánh cho Lu bung xích và nhông xích mạnh quàng lên. Nhưng mà vẫn lì, vẫn chơi được. Rất lì đấy mình ạ. Cũng thuộc dạng vua lì đòn đấy, không đơn giản đâu. Một không dành cho LuMT. Hay, Ten phải nói là Lu giờ đánh cũng bản lĩnh thật. Cũng khá bản lĩnh. Ten NQ à? Gọi là Ten NQ. Chết giờ.
Mà sao không chịu lên 4 nhỉ? Đấu quân chết như dạ ấy. Không lên 4 được. Đang chiếm lãnh địa lên 4 làm sao chết được? À làm sao chịu được? Lúc đấy Fred sinh quân liên tục chứ. Lên 4 thì hỏng bét. Xem trận đấu tiếp theo, nhìn thấy cái thời gian toàn trận đấu kéo lết thôi, nhìn cháy ở quần. Thêm vài trận nữa cho nó đến 12 giờ tròn, nhưng mà cái thời điểm nó đau bụng quá anh em ạ. Nên khả năng cao chúng ta sẽ chia ra nhau ở đây và hẹn gặp lại mọi người vào tối ngày mai nha mọi người nhé. Giờ luôn chắc uống cái gì đấy nó hơi đau bụng tí. Tạm biệt mọi người nhá, chúc mọi người có cho mình một kỳ nghỉ lễ vui vẻ. Chúc anh em nghỉ lễ vui vẻ nha mọi người nhá. Clement phải đứng dậy đi giải quyết nỗi buồn đã. Nên thành ra là ăn bớt 1-2 trận nhá. Bình thường mình sẽ ngồi khoảng tầm 3 tiếng, nhưng bây giờ mới được khoảng tầm hơn 2 tiếng đã phải chạy rồi. Hơi khổ tí anh em ạ. Tiếp đi à? Mình cũng muốn tiếp lắm nhưng mà bây giờ phải chạy nhanh. Chúng ta quần chết. Bye bye anh em nhá. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai.